thông báo là ban tổ chức thì có thông báo rằng là nếu mà anh chị nào mà mình đăng ký học cấp ngày hôm nay thì hết cái mấy cái ngày này thì mình sẽ có giấy chứng nhận luôn. Còn nếu mà ngày mai ngày mốt mình mới đăng ký thì phải không biết mấy tuần nữa, phải 1-2 tháng hay là mấy tuần gì nữa đó mình mới có giấy chứng nhận, chứ không thì có giấy chứng nhận liền. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nói về cái phần mà phần CT. Le scanner, c'est un examen qui est très utile en radiologie. Hình CT thì rất là có lợi trong cái hình ảnh học về thần kinh. Ça permet de régler beaucoup de situations d'urgence. Đặc biệt là trong những cái trường hợp mà cấp cứu thì chúng ta cũng sử dụng CT rất nhiều. Il y a différentes façons de faire l'examen. Có nhiều cách để thực hiện cái hình CT, có nhiều cái kỹ thuật trong hình CT. Faire un scanner cérébral sans injection. Chúng ta có thể làm cái hình CT não mà không có tiêm thuốc. Éventuellement complété par un scanner à injection pour voir les tumeurs, les abcès. Chúng ta có thể bổ sung cái hình CT có tiêm thuốc trong những trường hợp như chúng ta chẩn đoán u não hay chẩn đoán áp xe. Il y a des techniques particulières pour essayer de voir les vaisseaux dans un angioscanner. Có những cái kỹ thuật đặc biệt, ví dụ như là cái hình mà chụp CT angio để xem các cái mạch máu. Vous voulez voir les artères pour un angioscanner artériel. Vous ferez l'acquisition des images en contraste face dans les artères pour la première fois. Chúng ta có thể làm cái hình mà CT angio đó để xem các cái động mạch. Pour voir les artères, on injecte le produit souvent à la pompe. On fait l'acquisition à peu près 35 secondes après le début de l'injection. Thì chúng ta sẽ bơm thuốc thì dùng cái bơm tiêm tự động, và về cái cách chúng ta là 35 giây sau khi tiêm thuốc cản quang. Si vous voulez voir plutôt les veines, vous suspectez une thrombophélie, vous ferez l'acquisition peut-être 60 secondes après le début de l'injection. Nếu mà chúng ta muốn xem trường hợp mà có huyết khối tĩnh mạch hay không thì chúng ta sẽ thực hiện cái hình là 60 giây sau khi tiêm thuốc cản quang. Vous pouvez étudier aussi la perfusion cérébrale à l'étage capillaire. Hoặc là chúng ta muốn xem cái phần mà mao mạch thì chúng ta sẽ làm cái CT tưới máu não. Des choses qu'on fait moins souvent, on peut faire un myéloscanner au niveau de la colonne, si vous soulevez une hernie discale, un canal rétréci, injecter du fluide de contraste dans la colonne, et vous faites le scanner après. Thì có những cái kỹ thuật khác đặc biệt hơn, thường là dùng cho cái phần mà vùng thắt lưng, vùng cột sống. Ví dụ như trong trường hợp muốn chẩn đoán một cái thoát vị đĩa đệm hoặc là muốn chẩn đoán một cái hẹp ống sống thì chúng ta sẽ bơm thuốc cản quang vào trong cái vùng thắt lưng, rồi sau đó chúng ta chụp cái hình CT gọi là myelo CT. Si vous cherchez une brèche ostéoméningée après un traumatisme, avec un équipement, vous pouvez aussi injecter le prêt de contraste dans la colonne, le faire passer dans la tête, et ensuite faire un système au scanner, faire des coupes coronales par exemple pour voir s'il y a une brèche. Hoặc là ví dụ như bây giờ trong cái trường hợp mà sau một cái chấn thương bệnh nhân bị chảy dịch não tủy ở mũi thì chúng ta muốn tìm một cái lỗ rách ở cái mạch cứng thì chúng ta sẽ bơm thuốc cản quang vào trong cái phần thắt lưng, sau đó thì dốc xuống để cho cái thuốc nó lên trên cái khoang dịch não tủy ở trên não, rồi sau đó chúng ta chụp cái hình CT thì sau đó chúng ta sẽ xem lại trên các coronal để xem thử coi cái dịch não tủy nó bị chảy xuống qua những cái lỗ rách mạch cứng nó dò ra mũi. La technique, le scanner comme en IRM, elle dépend de la pathologie qu'on cherche. Thì cũng như là cái cộng hưởng từ thì cái kỹ thuật mà làm CT nó sẽ phụ thuộc, nó sẽ thay đổi rất nhiều tùy theo cái lâm sàng người ta yêu cầu mình tìm cái gì. Pas le même examen chez tout le monde. Không phải là tất cả các bệnh nhân mình đều cùng làm một cái kỹ thuật. Vous savez que le scanner, c'est utiliser des rayons X. Chúng ta biết rằng là các CT là chúng ta sử dụng TX. Tube à rayons X qui vont envoyer des rayons qui vont traverser le patient et en fonction de la densité radiologique des tissus, il y a juste une partie qui va arriver au niveau du détecteur. Chúng ta biết rằng là về mặt nguyên lý thì khi mà cái TX phát ra nó đi ngang qua các cấu trúc trong cơ thể chúng ta thì tùy theo các mô của cơ thể nó đặt
nhiều hay ít thì nó sẽ giữ lại một cái phần tia, thì cái phần tia còn lại đi ra thì sẽ được nhận bởi những cái đầu giò, cái bộ phận tiếp nhận. Bien sûr, le patient est sur une table, puis donc le tube, il va tourner autour du patient. En face du tube, il y a des détecteurs, et les détecteurs récupèrent ce qui est pas absorbé par le sang. Thì các bạn biết đây là cái thân hình của người bệnh nằm ở trên cái bàn, và cái đầu đèn nó sẽ phát ra cái tia X. Thì ở phía cái đầu bên kia thì chúng ta sẽ có các cái detector, và cái đầu đèn này nó sẽ xoay quanh bệnh nhân. Thì như vậy thì khi mà cái tia nó đi ngang qua cơ thể thì cơ thể nó sẽ hấp thu, sẽ giữ lại một phần tia, phần còn lại thì đi ra ngoài thì sẽ được các cái detector nó tiếp nhận, tính toán các cái thông số. Il y a différents types de scanners. Có nhiều loại CT khác nhau. Un tube et un seul détecteur en face. Ví dụ như đây là cái đầu đèn nó chỉ có một cái detector thôi. On va avoir un tube et plusieurs détecteurs en face. Ở còn này chúng ta có một cái đầu đèn nhưng mà nhiều cái detector. Maintenant, tous les scanners sont des scanners à rotation continue, des scanners spiralés. Thì bây giờ thì tất cả các máy CT chúng ta bây giờ đều là máy xoắn ốc. Autrefois, on a des scanners séquentiels. Trước đây thì chúng ta có cái CT nhưng mà chụp từng lát cắt. Le scanner séquentiel, on fait une coupe, le patient ne bouge pas, et ensuite on déplace à table une épaisseur de coupe, on fait une autre coupe. Cái CT mà một lát cắt đó là lúc trước đó, thì nghĩa là bệnh nhân nằm ở trên bàn máy, chúng ta cắt tia chụp một lát cắt. Trong cái thời gian mà chụp đó thì là bệnh nhân không có cử lực chuyển động. Rồi sau khi được một lát cắt, cái bàn nó chuyển động một cái khoảng cách, rồi sau đó lại cắt tia mới ra một cái lát cắt thứ hai, rồi sau đó cái bàn lại di chuyển mà làm tiếp cái lát cắt thứ ba. Dans les scanners spiralés, la table avance en permanence et le tube il tourne en permanence autour du patient, il fait des images en permanence. CT xoắn ốc thì trong cái quá trình chụp á, thì cái bàn liên tục di chuyển và cái đầu đèn thì cũng liên tục xoay quanh cái người bệnh. Ces scanners spiralés peuvent avoir un certain nombre de détecteurs, on parle de barrettes. Plus il y a de barrettes, plus le scanner est performant. Đối với cái CT xoắn ốc thì chúng ta có thể có một dải đầu dò và cũng có thể có nhiều dải đầu dò. Càng nhiều dải đầu dò thì cái CT nó càng, nghĩa là cái nó càng cho cái mình thực hiện nó nhanh hơn, mình làm nó dễ dàng hơn. Les scanners les plus performants maintenant, ils ont 256 barrettes ou même plus. C'est utilisé pour l'imagerie cardiaque, pour voir des choses qui bougent très vite. Đối với các cái máy mà hiện đại bây giờ, nhiều khi là có cái số dải đầu dò nó lên 256 hoặc là hơn nữa, thì những cái trường hợp đó mình cái CT mà mình làm cho cái thần tim mạch đó, vì mình biết cái tim thì nó luôn luôn nó đập, mà nhiều khi với cái nhiều dải đầu dò như vậy chỉ cần là một cái nhát đập của tim thôi mà mình đã chụp xong rồi. Bon, là neuro, on n'a pas besoin d'avoir beaucoup de barrettes. Si on a 64 barrettes, c'est très très bien. Même si on a 8 barrettes, ça suffit pour faire la neuro. Tuy nhiên đối với cái phần hình ảnh học thần kinh thì CT mà nhiều cái dải đầu dò, nếu mà chúng ta có được 64 dải đầu dò thì tốt, nhưng mà nếu mà 8 dải đầu dò thì cũng được. Vous connaissez tous les scanners qui sont installés, qui sont fixes dans les salles de radiologie. Có những cái máy CT đa số bây giờ là nó đặt cố định ở trong cái khoa chẩn đoán hình ảnh. Non, il commence à se développer des scanners mobiles dans les ambulances. Bây giờ người ta phát triển có cái dòng CT mà gọi là CT di động để trong cái xe cấp cứu. Pour faire un accident ischémique aigu, chaque minute compte, le cerveau se développe très rapidement. C'est bien pour faire un diagnostic très précoce. Thì chúng ta biết rằng là đối với những cái tai biến mạch máu não thì mỗi một cái giây như vậy thì có rất là nhiều cái tế bào não sẽ chết đi, cho nên là phải làm sao mà chẩn đoán thật nhanh. Comment savoir reconnaître ces ambulances avec un scanner qui permet de faire juste du scanner cérébral. Thì người ta sẽ có những cái xe cấp cứu, và trong cái xe cấp cứu đó thì có máy CT, và cái CT này chỉ thực hiện cho cái não thôi. Dès que le malade est mis dans l'ambulance, on peut faire le scanner, on peut voir si c'est une hémorragie ou si c'est une ischémie. Thì khi lúc mà bệnh nhân ở trên cái xe cấp cứu đó thì với cái CT này mình có thể phát hiện được ngay rất là sớm, đó là xuất huyết não hay là thiếu máu nuôi não. Les images ne sont pas de très bonne qualité, mais ça suffit pour
faire la différence entre ischémie et hémorragie. Đương nhiên là chất lượng hình ảnh nó không có thật tốt, nhưng mà nó cũng đủ để cho mình chẩn đoán, đủ cho mình phân biệt được đó là thiếu máu nuôi hay là xuất huyết. Alors, il y a aussi des scanners mobiles que vous pouvez faire, des appareils de radiologie mobile pour faire les radiologies du patient en salle d'opération, et aussi des scanners mobiles pareil. Chúng ta còn có cái loại là CT di động khác, thì mình thấy nó giống như là những cái máy mà X-ray di động mà ở trong phòng mổ đó, mình có thể đẩy đi từ phòng này qua phòng khác, thì bây giờ người ta cũng có cái CT mà di động có thể đẩy đi được. Ça coûte très cher, ça fait des images de mauvaise qualité. Les chirurgiens aiment bien ça. Ils aiment les chirurgiens, tout ce qui est nouveau, ils aiment. Thì những cái máy mà CT mà di động như thế này đó, thì chúng ta thấy là nó rất là mắc tiền, mà cái chất lượng hình nó không có tốt. Tuy nhiên thì phẫu thuật viên rất là thích những cái máy, những cái hình như thế này cho cái kết quả liền. Ça c'est le principe du scanner spiralé. La table elle avance en permanence, le tube il tourne en permanence autour du malade. Thì đây là cái sơ đồ để cho mình hình dung được cái CT xoắn ốc, tức là trong cái quá trình chụp á, thì cái bàn vẫn tiếp tục di chuyển, còn cái đầu đèn thì nó cứ tiếp tục nó xoay. Alors habituellement, on fait de l'imagerie des rayons X avec un seul niveau d'énergie de rayons X. Thì nãy giờ thì mình nói cái CT thì mình sử dụng một mức năng lượng. Maintenant, il y a des nouveaux scanners qui coûtent très cher, il y en a encore très peu dans le monde. Les scanners spectrales où on peut utiliser 2 ou plusieurs niveaux d'énergie. Thì bây giờ người ta với những cái tiến bộ bây giờ thì nó có những cái CT mà người ta gọi là CT phổ, hoặc là trong đó thì người ta sẽ sử dụng nhiều cái mức năng lượng khác nhau, ít nhất là 2 mức năng lượng. Ça permet de différencier des choses qui ont la même couleur sur un scanner normal. Par exemple, le sang et l'iode, ça peut être hyper dense de la même façon. Ça peut être difficile sur un scanner sans injection, savoir si c'est du sang ou de l'iode qui est injecté pendant une artériographie, par exemple. Thì với cái ví dụ như những cái CT thông thường thì mình thấy nó chỉ có một màu thôi, nhưng mà với cái CT mà phổ, CT mà 2 mức năng lượng như thế này thì nó sẽ cho cái màu nó hơi khác nhau giữa cái máu tươi và cái iốt đó, thì như vậy thì mình có thể phân biệt được ở xem trong cái mạch máu thì nó có lưu thông tốt hay không. Le scanner spectral, on peut faire la différence entre le sang, l'iode, les calcifications. Với cái CT phổ này thì mình có thể phân biệt được đâu là cái máu tươi, đâu là iốt hoặc đâu là vôi hóa. Nous on en a un à Lyon, ça coûte très cher mais on s'en sert très peu. Pour la neuro, on s'en sert très peu, c'est pas beaucoup d'indications. Ở Lyon thì chúng tôi cũng có một cái máy CT phổ như thế này, nhưng mà cái ứng dụng của nó trong thần kinh thì rất là ít. Surtout l'intérêt en cancérologie, ORL ou pour la radio plus générale. Thì cái CT phổ này thì nó có lợi hơn trong những cái lĩnh vực khác của tai mũi họng hoặc là của cái phần mà tổng quát ở bên dưới. Vous savez qu'en fonction de la densité des tissus, il va apparaître sur les images les niveaux de gris. C'est noir, c'est blanc, c'est gris. Tùy theo cái độ đặc của các cái môn thì sau đó nó sẽ cho ra những cái đậm độ khác nhau trên hình CT. Thì tùy theo mỗi một cái môn vậy thì cái đậm độ nó có thể là màu trắng, màu xám hoặc là màu đen ít hoặc là nhiều. On va faire apparaître en noir les choses qui arrêtent pas ou peu les rayons X. Những cái mà màu đen đó là cái tia X nó đi qua dễ. Par exemple, l'air qui est autour de la tête, il n'arrête pas les rayons X. L'air autour de la tête va apparaître noir. Thì như vậy ví dụ như ta thấy khí ở xung quanh cái cơ thể của mình thì gần như nó không hấp thu tia gì hết, nó rất là đen và nó có cái đậm độ là trừ 1000 Hounsfield. L'os, les calcifications qui arrêtent beaucoup les rayons X, on va les faire apparaître en blanc. Trong khi đó thì những cái cấu trúc mà vôi hóa, cái cấu trúc mà xương thì nó sẽ cản cái tia rất là nhiều, và trên cái hình thì mình sẽ có cái hình nó rất trắng. L'air c'est autour de moins 1000 Hounsfield, la graisse autour de moins 100 Hounsfield, l'eau, le liquide céphalorachidien autour de 0. Khí thì chúng ta sẽ có cái đậm độ là xung quanh trừ 1000, mỡ thì có đậm độ xung quanh trừ 100, nước hoặc là dịch não thủy thì khoảng 0, 0.
substance blanche normale, c'est 30 unité de suite, la substance grise, c'est 40. La substance grise, elle est un peu plus blanche que la substance blanche, le scanner. Chất trắng thì có đậm độ khoảng 30 đơn vị Hounsfield, chất xám thì là 40 đơn vị Hounsfield. Thì trên cái hình CT, cái chất xám nó trắng hơn là chất trắng. Les hématomes, le sang frais, les caillots dans les artères ou les veines, le sang frais 98 de suite. Những cái gì là máu tươi, ví dụ như có máu tụ hoặc là những cái cục huyết khối ở trong động mạch, trong tĩnh mạch thì có đậm độ khoảng 90. Le taux de contraste dans les vaisseaux autour de 150 ml. Thuốc cản quang ở trong các mạch máu mà mạch máu họ lưu thông được thì có đậm độ khoảng 150 đơn vị Hounsfield. Là, scanner cérébral, j'ai quelqu'un qui a un hématome aigu, un paranchémateux. Ví dụ như đây trường hợp là một cái người có cái khối máu tụ ở trong cái mô não. L'air autour de la tête est noir, il n'y a pas les rayons X. Cái không khí ở bên ngoài cái sọ nó rất là đen, không có hấp thu tia. Pareil dans les sinus frontaux. Tương tự vậy thì khí ở trong xoang trán. L'encéphalorachidien est noir, il est un peu moins noir, il est noir. Cái dịch não tủy ở trong não thất thì nó cũng màu đen, nhưng mà cái màu đen này nó rất đen hơn so với không khí. La substance blanche est gris foncé, la substance grise est gris clair. Ở đây thì chúng ta thấy là cái chất trắng thì nó màu xám, còn cái chất xám thì nó trắng hơn. Le sang frais, c'est autour de 90 de suite, c'est blanc. Máu tươi có đậm độ từ khoảng 90 đơn vị Hounsfield trở lên. Calcification dans la pétuscoïde, c'est un peu plus lent, autour de 150 de suite peut-être. Cái vôi hóa ở trong cái đám rối mạch mạc ở trong não thất thì có đậm độ khoảng 150 đơn vị Hounsfield thì nó cũng màu rất trắng. L'os autour du mic, une unité de suite. Xương thì có đậm độ khoảng 1000 đơn vị Hounsfield. Là, c'est un lipome. Autour du corps calleux, on a pris la densité, ça fait moins 100, on sait que c'est de la graisse. Đây là một cái trường hợp là cái bú mỡ của cái thể chai thì cái đậm độ của nó khoảng chừng 100 đơn vị Hounsfield. Et la densité du liquide céphalorachidien, ça fait 0. Dịch não tủy có đậm độ là 0. Alors, quand vous allez faire un scanner, vous commencez par vérifier l'identité du malade. Khi mà chúng ta bắt đầu làm cái hình CT thì cái đầu tiên hết là chúng ta phải xác định cái đây có đúng là bệnh nhân đó hay không, phải định danh bệnh nhân. Il faut être sûr de faire l'examen au bon patient. Il ne faut pas irradier quelqu'un qui n'a pas besoin d'un scanner. Chúng ta cần phải xác định sự xem cái bệnh nhân này là đúng là bệnh nhân cần chụp CT hay không. Chúng ta không có được chụp một cái người mà nghĩa là không có cái chỉ định mà dùng cái TX. En France, à l'hôpital, tous les malades ont un bracelet qui est attaché à leur bras, c'est écrit leur nom. Ở bên Pháp đó, thì tất cả các bệnh nhân đều phải mang một cái vòng ở tay ghi tên của cái người bệnh. Parfois, les malades en neurologie sont confus. On leur demande peut-être Monsieur Guyenne, ils disent oui, mais c'est pas Monsieur Guyenne, ils disent oui tout le temps. Tại vì đặc biệt nữa là đối với bệnh nhân thần kinh có những cái trường hợp đó là bệnh nhân cái tri giác nó không có tốt, nhiều khi hỏi cái tên này mà người ta không phải tên của người ta mà hoặc là người ta phát âm ra cái tên nó không có đúng. Chez les femmes, il faut vérifier qu'elles ne soient pas enceintes, parce qu'il faut éviter de faire des examens irradiants chez la femme enceinte. Đối với phụ nữ thì cần phải xác định thôi cái người phụ nữ này có thai hay không, tại vì chúng ta không có được phép mà để cho cái thai nó được bị cái phơi nhiễm tia. Si on doit injecter une pointe contraste pour vérifier qu'il n'y a pas d'insuffisance rénale, d'antécédent d'allergie. Và khi muốn tiêm thuốc cản quang thì chúng ta phải xem bệnh nhân có bị suy thận hay không, bệnh nhân có tiền căn bị dị ứng với thuốc cản quang không. Alors on va injecter, si on suspecte une tumeur, une infection. Chúng ta sẽ tiêm thuốc cản quang trong những trường hợp đó là bệnh lý u hoặc bệnh lý nhiễm trùng. Voir les vaisseaux, les artères, les veines. Hoặc là chúng ta muốn khảo sát các cái mạch máu hoặc là muốn khảo sát cái tưới máu não. Si on fait une séquence de perfusion. Thì chúng ta cũng có thể tiêm cản quang để đánh giá cái tưới máu não. Après l'acquisition au même moment, selon la pathologie qu'on cherche. Tùy theo các bệnh lý khác nhau mà cái thời điểm chúng ta chụp cái CT sau tiêm thuốc cản quang là khác nhau. Si on cherche une tumeur ou un abcès, on va attendre 2 ou 3 minutes avant de faire l'acquisition après l'injection. Nếu trường hợp nó là bệnh lý u não hoặc bệnh lý nhiễm trùng thì chúng ta sẽ khoảng 2-3 phút sau khi tiêm thuốc cản quang thì chúng ta mới chụp cái CT.
On va voir les artères, on fait l'acquisition 35-40 secondes après le début de l'injection. Nếu mà chúng ta đánh giá mạch máu thì nó là khoảng 35 giây, 45 giây sau khi tiêm thuốc cản quang. Si on veut étudier la perfusion cérébrale, on injecte et on fait l'acquisition pendant 1 minute après le début de l'injection. Toutes les 2 ou 3 secondes, on fait des couples. Tout ça pendant 1 minute à partir du début de l'injection. Thì nếu mà muốn làm cái tưới máu não thì chúng ta sẽ quét cái hình CT đó là trong vòng 1 cái phút đầu tiên của cái tiêm thuốc cản quang, và cái hình đó là phải ghi là cứ mỗi 3 giây là chúng ta chụp một lần, mỗi 3 giây chúng ta chụp một lần trong vòng 1 phút. La dose, ça dépend ce qu'on cherche. Pour voir une tumeur, on injecte 60 cc pour un adulte. Tùy theo cái bệnh lý chúng ta tìm là cái gì mà cái liều thuốc cản quang nó sẽ khác nhau. Đối với trường hợp u não chẳng hạn thì chúng ta có thể tiêm khoảng 60 cc thuốc cản quang cho một cái người lớn. Chez l'enfant, c'est entre 1 et 2 cc par kilo. Đối với trẻ em thì liều thuốc cản quang là 1 đến 2 ml cho mỗi kg nặng. On va faire un angioscanner pour bien voir les artères. On peut injecter 80 cc, peut-être un petit peu plus que ce qu'on injecte. Đối với trường hợp chúng ta xem mạch máu não thì chúng ta có thể bơm khoảng 80 ml hoặc là hơn một chút. Alors il y a des situations où on ne va pas injecter, pour les traumatismes crâniens par exemple. Có những cái trường hợp chúng ta không cần tiêm thuốc cản quang, ví dụ như chấn thương sọ não. Dès qu'on cherche des lésions hémorragiques, on commence par un scanner sans injection. Nếu chúng ta muốn tìm một cái thương tổn xuất huyết thì chúng ta bắt đầu bằng cái CT không tiêm thuốc. Et si on injecte d'emblée, les petites hémorragies, on risque de les rater. Toute petite hémorragie ménagée, on peut la rater sur un scanner qui est d'emblée en injection. Nếu mà những cái xuất huyết mà nó ít quá, đặc biệt là những cái xuất huyết màng não mà lượng ít á, nếu chúng ta tiêm thuốc cản quang từ đầu thì chúng ta có thể bỏ sót, chúng ta không nhận ra được những cái xuất huyết ít. Suspecter un accident ischémique aigu dans les premières heures, commencer par un scanner sans injection. Ensuite, on peut faire un angioscanner artériel, éventuellement une séquence de perfusion. Đối với những trường hợp mà tai biến mạch máu não mà thiếu máu nuôi thì chúng ta bắt đầu là chúng ta làm cái hình CT không tiêm thuốc, sau đó là chúng ta tiêm thuốc để làm cái CT angio và cũng có thể làm cái tưới máu não. Suspecter une hémorragie ménagée, commencez par un scanner sans injection, vous faites un angioscanner artériel sur le polygote. Trường hợp mà chúng ta nghi ngờ lâm sàng là một cái xuất huyết màng não thì chúng ta bắt đầu bằng cái CT không tiêm thuốc, sau đó chúng ta làm cái CT angio thì động mạch ở cái vùng đa giác Willis. Pour les thrombophiles cérébrales, vous commencez par un scanner sans injection, vous faites un angioscanner veineux à 60 secondes. Trường hợp mà viêm tắc tĩnh mạch não thì bắt đầu bằng cái CT không tiêm thuốc, sau đó làm cái CT angio thì tĩnh mạch não và mình chụp ở 60 giây sau khi tiêm thuốc. Pour des céphalées chroniques, c'est un peu difficile. Nous, on fait scanner sans injection, angioscanner artériel sur polygone de Willis pour chercher un anévrisme, et scanner injection pour voir les veines du cicatrice de contraste. Đối với những cái trường hợp mà nhức đầu mãn tính thì nó phức tạp hơn, thì cái quy trình của chúng tôi là chúng tôi sẽ làm một cái CT không tiêm thuốc, sau đó chúng tôi làm cái CT angio thì động mạch để tìm xem nó có những túi phình động mạch hay không, và chúng tôi tiếp theo nữa là một cái CT sau tiêm thuốc mà ở khoảng 60 giây để xem được có huyết khối tĩnh mạch hay không. C'est discutable, parce que souvent les céphalées chroniques on trouve rien. Si on veut faire bien, il faut faire tout ça. Đó thì cái này là cũng còn bàn cãi, tại vì có những cái trường hợp mà mặc dù là nhức đầu mãn tính thiệt nhưng mà chụp CT lên không thấy gì hết, mà cũng có những trường hợp thì mình làm kỹ lưỡng chi tiết thì mình có thể phát hiện ra bệnh. Si on cherche des métastases, c'est pas qu'un cancer connu, donc si là, si on cherche des complications infectieuses, on peut injecter d'emblée. Nếu mà trên lâm sàng người ta nói rằng là đây là một cái trường hợp một cái ung thư đã biết trước, bây giờ cần đi tìm đi căn, hoặc là một cái người mà bị nhiễm HIV và bây giờ nó đã qua giai đoạn S rồi thì chúng ta có thể chụp CT có thuốc từ đầu. Về cái cách đặt bệnh nhân như thế nào thì các bạn đều biết hết. C'est important d'installer le malade correctement sur la table du scanner. Cái việc mà đặt bệnh nhân, đặt cái tư thế bệnh nhân rất là quan trọng. Bon, on enlève toutes les choses métalliques, on peut donner des artefacts, s'il y a des dents en métal, s'il y a des boucles d'oreilles, des lunettes. Chúng ta cần phải lấy hết tất cả những cái vật dụng mà bằng kim loại ở trên người bệnh nhân để tránh những cái artefact, ví dụ như bệnh nhân có răng giả hoặc là mắt kiến hoặc là bông tai.
Il y a une chose qui se fait plus beaucoup maintenant, c'est d'installer le malade comme il faut dans la tétière, que le malade soit bien droit. C'est très important que le malade soit bien droit, de l'installer bien droit, même si vous avez un scanner spiral. Cái việc mà đặt bệnh nhân ở trong cái khung máy đặt ở trên cái giá đỡ thì cũng rất là quan trọng. Chúng ta cần phải đặt bệnh nhân cho nó ngay ngắn. Avec le scanner spiralé, même si le malade est tordu, vous allez guérir tout un volume et ensuite reconstruire des coupes dans le plan qui vous intéresse. Mais souvent, les reconstructions, elles ne sont pas très bonnes. Si le malade est très tordu, les images ne sont pas bonnes. Đó thì ngay cả bây giờ các bạn có một cái CT xoắn ốc mà giờ bệnh nhân cái đầu nằm nghiêng qua một bên thì mình cũng chụp được hết nguyên một cái khối đó, nhưng mà một lát nữa khi mà cái hình tái tạo lại thì chất lượng nó vẫn không có tốt. Dites à votre technicien, il faut installer le malade bien comme il faut. Đó, cho nên là mình phải yêu cầu kỹ thuật viên đặt bệnh nhân phải cái tư thế phải hết sức là vững chắc. Dernièrement, il faut dire au technicien, il faut installer le malade comme il faut installer le malade comme il faut. Đó, thì cho nên là mình phải yêu cầu có khi kỹ thuật viên họ không có kỹ lưỡng, họ đặt tại như vậy thì mình phải yêu cầu kỹ thuật viên phải đặt cho đúng, phải đặt cho nghiêm chỉnh. On fait un scanner cérébral, vous avez du tronc occipital jusqu'en haut de la tête, il faut qu'il y ait plus de... Đó, thì mà mình chụp cái hình CT não thì mình sẽ đi từ lỗ chỏng cho đến hết cái phần sọ ở đỉnh đầu. Il ne faut pas oublier 1 ou 2 cm ici, puisque les métastases, c'est souvent tout en haut sur la dernière. Các bạn lưu ý ha, thì phải lấy hết lên tới hết đỉnh đầu, tại vì có những cái trường hợp mà di căn não á, thì nó lại ở những cái vài cái lát cắt ở trên đỉnh đầu. Vous programmez vos coupes, toujours dans le même temps de coupe, par exemple parallèle au palais osseux, comme ici, parallèle au plan orbito-méatal, comme ici. Các bạn lưu ý ha, các cái lát cắt của mình hoặc là nó song song với cái vòng khẩu cái này, vòng khẩu cái cứng đó, hoặc là nó sẽ song song với cái đường hốc mắt lỗ tai. Lúc nào cũng phải chọn cái plan như vậy. Vous faire des coupes d'épaisseur variable. Cái bề dày của các lát cắt thì nó cũng thay đổi. Vous voulez voir des coupes, des structures très fines comme les osselets dans les rochers. Vous faire des coupes très fines et avoir une dose de rayon assez importante. Nghĩa là tùy theo cái bệnh lý chúng ta khảo sát và cái bề dày lát cắt nó khác nhau. Ví dụ chúng ta muốn khảo sát cái chuỗi xương con ở trong cái mầm nhĩ thì chúng ta phải dùng những cái lát cắt rất mỏng và tập trung ở chỗ đó. Tại vì nếu mình làm những cái lát cắt rất mỏng như vậy thì bệnh nhân cũng sẽ ăn tia nhiều. Bien se rappeler que le scanner c'est un examen qui est irradiant. Tôi xin nhắc lại với các bạn, CT là một cái kỹ thuật mà nghĩa là làm cho bệnh nhân ăn tia. Votre avis, quand vous faites un scanner cérébral sans injection, ça irradie autant que combien de radiographie pulmonaire? Các bạn có biết rằng là nếu mà chúng ta làm một cái CT nó bằng bao nhiêu cái expansion phổi hay không? Vous savez ça? Các bạn có biết không? Các bạn có biết là làm một cái CT não á, thì nó bằng bao nhiêu cái expansion phổi không? C'est 400 à 500 fois. Juste un scanner sans injection, avec un scanner bien réglé, on a baissé les doses, c'est 400 radiopulmonaires. Nếu mà đối với một cái CT mà mình làm mà đúng đắn nghiêm chỉnh á, một cái CT sọ não không có tiêm thuốc á, là bằng 400 lần cái expansion phổi. Si vous faisiez 400 radiopulmonaires le même jour, au même moment, vous ne seriez pas très content. Quand vous faites un scanner cérébral, c'est pareil. C'est 400 radiopulmonaires. Thì các bạn lưu ý đó, ví dụ như giờ có một cái bệnh nhân mà các bạn phải chụp 400 lần cái expansion phổi thì bệnh nhân đâu có đồng ý, đâu có chịu đâu. Đó, thành ra là ở trên cái não á, thì mình làm cái CT thì cũng phải làm cho nó kỹ lưỡng. Bien sûr, si vous faites scanner sans injection, angioscanner artériel, angioscanner veineux, perfusion, ça fait beaucoup d'irradiation. Đó, như vậy thì nếu mà một cái người mà phải làm một cái CT sọ não không tiêm thuốc, rồi làm cái CT angio thì động mạch, CT angio thì tĩnh mạch, vân vân, như vậy thì người này ăn tia một cái lượng đáng kể. Vous savez que les rayons, ça augmente le risque de cancer. Các bạn cũng biết rằng là những cái người mà phơi nhiễm tia vậy thì sẽ có một cái nguy cơ bị ung thư về sau. En moyenne, tous les 2000 scanners, on fabrique un cancer. Được. Ouais. Si on fait 2000 malades, on peut leur faire un scanner, et un qui fera un cancer à cause des rayons. Je sais pas combien vous faites de scanners par jour. Si vous faites 2000 scanners par jour, vous aurez un cancer par jour. Si vous faites 2000 scanners par an, vous aurez un cancer par an.
Thì ông có nói rằng là cái nguy cơ mà bị ung thư như vậy đó thì mình làm 2.000 người, 2.000 cái CT thì có một người sẽ có nguy cơ là bị ung thư. Thì tôi hỏi vậy chứ cái đó là cái nguy cơ trong bao lâu? Thì ông chỉ nói rằng là tính theo số ca chứ ông không có tính theo cái thời gian. Il faut particulièrement faire attention chez le jeune enfant. Le cerveau du jeune enfant il est beaucoup plus sensible aux rayons que le cerveau de l'adulte. Mà một cái điều cũng cần lưu ý nữa là đối với những cái bé nhỏ, bé càng nhỏ thì cái gọi là cái nguy cơ với tia nó càng nhạy với tia hơn là so với cái não của người lớn. Je regarde si j'ai des images là-dessus. Voilà, ça c'est le nombre de radios pulmonaires équivalent pour un scanner. Un scanner abdominal ou un scanner cérébral, c'est pareil, c'est autour de 500 radios pulmonaires. Đây là cái người ta tính tương đương cái liều tia của một cái CT so với cái số X quang phổi. Thì ở đây chúng ta thấy là một cái CT mà ngực á thì nó cũng tương đương khoảng 400-500 lần cái X quang phổi. Ça, c'est le risque de cancer ou de leucémie lié à des radiations en fonction de l'âge. Đây là cái nguy cơ mà bị ung thư máu, bị leucemia đó, tùy theo cái tuổi. Tức là nếu mà cái tuổi mà càng nhỏ mà đã bị phơi nhiễm tia rồi thì cái nguy cơ bị ung thư máu, bị leucemia nó cao. Chez le jeune enfant, il faut éviter de faire des examens irradiants. On préfère faire l'échographie transspontanéenne ou IRM. Cho nên là đối với những cái bé rất nhỏ thì tránh chụp CT mà phải thay nó bằng cái siêu âm xuyên thoát. En France, il est obligatoire de dire quelle dose de rayon on a donné pour faire l'examen. Ở bên Pháp đó, thì người ta bắt buộc phải ghi cái liều tia mà bệnh nhân đã được hưởng vào trong cái tờ kết quả của bệnh nhân. Si vous avez un scanner multiparète, vous pouvez faire des reconstructions dans tous les plans de l'espace, de la qualité. Nếu chúng ta có cái CT mà đa dạng đầu dò thì chúng ta sẽ từ cái hình mà axial gốc ban đầu chúng ta có thể tái tạo lại cái hình conan và sagittal. Alors, vous pouvez faire des fenêtres osseuses, des fenêtres parenchymateuses. Trên cái hình CT thì chúng ta phải coi hai cái cửa sổ, một cái cửa sổ pneumo và một cái cửa sổ xương. Avec les mêmes données, avec la même coupe, vous pouvez regarder soit le parenchyme, soit plutôt l'os, avec des fenêtres différentes. Nghĩa là cùng một cái dữ liệu ban đầu chỉ có một cái lần làm thôi, nhưng mà chúng ta phải đánh giá cái phần pneumo bằng cửa sổ pneumo và đánh giá cái xương bằng cửa sổ xương. Vous pouvez utiliser des filtres. Ça, c'est un filtre mou, c'est pas fait pour voir l'os. Là, c'est un filtre dur, ou filtre spatial, fait pour voir l'os. Thì chúng ta sử dụng các cái độ lọc khác nhau. Nếu chúng ta coi xương mà chúng ta dùng cái độ lọc mà cho mô mềm thì cái xương này nó không có rõ. Mà nếu mà chúng ta dùng đúng cái độ lọc mà để coi xương thì cái xương nó sẽ chi tiết hơn. Alors maintenant, il y a une nouveauté pour augmenter le contraste spontané dans l'image. Il y a des méthodes de reconstruction des images qui permettent d'augmenter le contraste entre la substance grise et la substance blanche. Hiện bây giờ thì nó có những kỹ thuật mới để làm tăng cái độ phân giải để mình có thể dễ dàng phân biệt giữa cái chất trắng và chất xám. Il y a plusieurs techniques, on appelle ça l'IMR, itérative modèle de reconstruction. Ví dụ như cái kỹ thuật mà IMR, đó nó là cái tắt của cái chữ này. On fait une boucle comme d'habitude, mais après il y a un logiciel qui va traiter plusieurs fois les données, dans un sens, dans l'autre, et ça va permettre d'augmenter la différence entre la substance grise et la substance blanche. Thì với cái kỹ thuật này thì cũng là một cái lát cắt đó thôi, nhưng mà cái máy vi tính, cái phần mềm nó có những thuật toán để nó tính toán thêm nhiều cái hướng khác nhau và từ đó nó cho cái hình có cái độ phân giải giữa cái độ tương phản giữa chất trắng và chất xám nó sẽ tốt hơn. On peut utiliser ça pour les accidents ischémiques aigus, par exemple, comme les lésions sont peu visibles, on peut augmenter le contraste avec ce genre de reconstruction. Chúng ta sẽ sử dụng cái này trong những trường hợp mà tai biến mạch máu não thiếu máu nuôi sớm. Tại vì chúng ta biết khi thiếu máu nuôi sớm thì cái thay đổi của chất trắng và chất xám đó nó rất
là khó thấy, thì với những cái phần mềm này nó sẽ làm giúp cho dễ dàng nhận ra được cái vùng thương tổn. Ça c'est le même malade, le même niveau de coupe, des coupes d'un millimètre, ça c'est la coupe, la reconstruction habituelle, ça c'est la reconstruction IMR. Đây cũng là một bệnh nhân với cùng một cái lát cắt ở một cái vị trí, thì đây là cái tái tạo thông thường của những cái lát cắt mà 1 mm, còn đây là cái lát cắt mà sử dụng cái kỹ thuật mà IMR. On ne voit pas très bien la différence entre la substance lisse et la substance blanche, là on la voit un petit peu mieux peut-être. Thì ví dụ như trong trường hợp này thì cái phần mà của chất trắng và chất xám á, chỗ này chúng ta khó nhận ra hơn, nhưng mà qua với cái kỹ thuật IMR này thì cái chỗ chất xám với chất trắng chúng ta thấy cái tương phản dễ phân biệt hơn. C'est un patient qui a un AVC aigu, là on ne voit pas grand chose, là on voit un peu moins le cortex au niveau de l'insula, toute petite lésion qu'on voit un peu mieux avec cette technique. Ví dụ như cũng cùng một bệnh nhân đó cũng lát cắt là 1 mm đó, nhưng mà ở cái vùng này kỹ thuật thông thường chúng ta không có nhận ra được gì hết, trong khi ở cái vùng này thì cái phần cái vỏ não, cái vị đảo chỗ này chúng ta thấy là nó có hơi bất thường. Ça peut être utilisé soit pour améliorer la qualité des images comme ici, soit pour diminuer la dose de rayon, par exemple chez l'enfant. Thì như vậy thì cái kỹ thuật này mục đích là để làm cho tạo cái sự tương phản, mình dễ phân biệt hơn, hoặc là để gọi là để giảm cái liều tiên cho những em bé nhỏ. Ça existe pour la tête, ça existe aussi pour l'abdomen, tout ça, c'est d'autres logiciels pour faire apparaître des choses différentes, c'est le même principe. Thì cái kỹ thuật này không chỉ sử dụng riêng cho thần kinh mà sử dụng cho ở bụng luôn, thì cái này là do cái phần mềm nó sẽ xử lý cái thông tin. Un autre exemple, ça c'est une image standard, ça c'est une image avec l'IMR, on voit peut-être un peu mieux l'anomalie. Thì ví dụ như cái hình này là cái kỹ thuật thông thường, còn đây là cái hình mà có cái phần mềm mà xử lý theo cái toán mà IMR, thì chúng ta thấy là cái ranh giới của cái vùng cái món nuôi nó rõ hơn, nó dễ hơn. On a l'impression d'avoir une meilleure résolution spatiale aussi, c'est l'image est plus jolie. Thì chúng ta thấy là cái độ phân giải ở trong không gian trên cái hình này cũng đẹp hơn. Pour l'instant, c'est juste en train d'être installé, c'est un peu nouveau. Il faut s'habituer un peu aux images. Thì cái kỹ thuật này cũng đang bắt đầu, nghĩa là được sử dụng, bắt đầu những cái máy thế hệ mới đó, bây giờ người ta bắt đầu làm, thì cái vấn đề chúng ta làm quen với cái hình. Ça prend quand même 2 ou 3 minutes à partir de la séquence normale d'obtenir les images reconstruites comme ça. Chúng ta phải đợi khoảng 2-3 phút thì nó mới tái tạo được cái hình như thế này. Quand vous avez l'examen, vous archivez les images, soit sur film, soit sur CD-ROM, soit sur fax. Thì chúng ta biết rằng là sau khi làm cái hình ra xong thì cái hình nó sẽ được lưu trữ, hoặc là chúng ta sẽ thể hiện nó lên trên phim hoặc là chuyển lên trên fax. En France, on fait plus de films pratiquement. Pour les scanners, les IRM, on gratte des CD-ROM et puis on met sur le fax à l'hôpital. Ở bên Pháp thì hiện nay thì người ta không còn xài phim nữa, hình của bệnh nhân thì sẽ được chép lên trên cái đĩa CD và gửi lên trên fax. Les gros hôpitaux, les grosses cliniques, ça coûte moins cher d'acheter un graveur de CD-ROM ou d'installer un fax de tirer des films. Đối với những cái bệnh viện lớn đó, thì việc mà chép cái hình lên trên đĩa CD và hoặc là đầu tư cái hệ thống fax thì nó rẻ hơn là mình in ra phim, mình dùng phim. Faire des séquences angiographiques, on va reconstruire en 3D comme ça. Đây là cái hình mà chụp CT angio, thì chúng ta thấy với cái hình tái tạo 3D chúng ta có được những hình như thế này. L'angioscanner, je passe rapidement, c'est simple finalement. Cái hình CT angio, hình chụp bằng cá mà CT thì nó đơn giản, tôi nói một chút xíu thôi. Vous faites l'acquisition des images, quand le contraste il passe pour la première fois, pour les vaisseaux qui vous intéressent, soit les artères, soit les veines. Chúng ta sẽ chụp một cái lần, chụp cái hình CT ở cái lần đầu tiên mà thuốc cản quang nó đi vào trong mạch máu. L'angioscanner artériel, ça peut être utilisé pour voir les latéraux sur les carotides, les sénoses carotidiennes, les dissections. Đối với cái CT angio mà thì động mạch thì chúng ta có thể khảo sát động mạch cảnh hoặc động mạch
đốt sống trong những trường hợp chúng ta nghi ngờ nó bị cái mảng vữa bóc tách hoặc là bị chấn thương. Au niveau du crâne, pour chercher les anévrismes en cas de céphalée, d'hémorragie ménagée. Những cái những cái bệnh lý ở trong sọ thì chúng ta có thể làm CT angio để tìm cái túi phình hoặc là tìm cái đánh giá cái tai biến mạch máu não thiếu máu nuôi cấp. L'accident ischémique aigu pour chercher donc l'occlusion, voir si elle est proximale ou distale, ça va changer de traitement. Đối với tai biến mạch máu não thiếu máu nuôi cấp thì chúng ta xem thử coi là cái vị trí mà tắc động mạch đó là ở đoạn gần hay ở đoạn xa. Lý do là tại vì cái phương pháp điều trị của hai cái vị trí này nó khác nhau. Il y a des hématomes spontanés, j'ai quelqu'un qui n'est pas hyper tendu, qui n'a pas de raison de faire un hématome, on va chercher une malformation artérioveineuse par exemple. Đối với những trường hợp mà bị tai biến mà xuất huyết, bị có một cái máu tụ trong não mà không có tiền căn cao huyết áp chẳng hạn, thì chúng ta cần phải đi tìm một cái dị dạng mạch máu. Le thrombophlébite, un angioscanner à 200 secondes, c'est très performant pour les thrombophlébite aigus. Đối với những trường hợp mà viêm tắc tĩnh mạch não thì cái CT angio mà thì tĩnh mạch 60 giây sau khi tiêm thuốc cản quang thì có lợi. Notre indication en France, c'est pour le diagnostic de mort cérébrale. Hiện bây giờ thì còn có một cái chỉ định khác nữa ở bên Pháp, đó là để chẩn đoán chết não. Vous savez qu'on peut faire des prélèvements d'organes chez quelqu'un qui est en état de mort cérébrale pour aller greffer quelqu'un qu'on a besoin. Pour ça, il faut affirmer le diagnostic de mort cérébrale. Cái lý do là tại vì cần phải xác định đây là cái bệnh nhân có chết não hay không để mình có thể là lấy cái tạng để đem ghép cho những cái bệnh nhân khác. Thì lúc đó thì người ta sẽ thay vì là phải coi như là lấy cái mẫu mô để mình thử thì mình có thể chẩn đoán bằng cái CT. Je ne sais pas quelle est l'habitude au Vietnam. Je sais que les greffes d'organes, ça se développe un petit peu, le foie, les reins, tout ça. Nous, en France, on utilise les organes des greffés, par exemple, si on mort cérébrale après un traumatisme crânien, ils ne sont pas encore complètement morts, mais en état de mort cérébrale, vous prélevez leurs organes. Thì tôi không biết là ở Việt Nam á, thì cái này mình đã có quen chưa, chứ còn ở bên Pháp thì ví dụ như là khi mà coi như là cái não thì nó chết mà coi như là người bệnh thì vẫn còn sống thì người ta chẩn đoán về chết não thì người ta sẽ lấy cái tạng của bệnh nhân để đem đi ghép gan, ghép thận hoặc ghép cho những cái cơ quan khác ở những cái người bệnh cần. Donc, pour faire le diagnostic de mort cérébrale en France, il y a l'examen clinique, il y a l'EEG, on fait aussi un scanner, on vérifie qu'il n'y ait pas de passage de bruit de contraste dans les artères, les veines de la tête, ça permet d'affirmer le diagnostic de mort cérébrale. Thì ở bên Pháp để chẩn đoán chết não thì thứ nhất là chẩn đoán bằng âm sàng, thứ hai là điện não và thứ ba là chúng ta dùng cái CT. Thì cái CT angio này là để xác định là không có còn máu, không có lơn để nuôi cho cái não nữa. Quand vous faites un angioscanner, vous pouvez faire des reconstructions 3D de bonne qualité, enlever l'os, tout ça. Et parfois, il suffit de faire des coupes épaisses et de regarder la couleur des vaisseaux. Alors, ça circule, c'est pas la peine de perdre du temps pour les passer, de faire des reconstructions de bonne qualité. On fait juste des tranches épaisses de 10 ou 15 mm, du 8 sur 10 ou 15 mm. Thì để làm cái này thì chúng ta sẽ sử dụng cái hình CT angio, thì sau đó chúng ta sẽ định những cái hình 3D đó, và những cái hình 3D thì nó hơi mất thời gian, thì các bạn có thể sử dụng cái kỹ thuật viết để mình làm ra một số những cái lát cắt, và những cái lát cắt này thì là nó dày 15 mm, kỹ thuật viết thì mình cũng có thể thấy được các cái mạch máu. C'est un patient qui a fait un hématome, on voit l'anévrisme artériel, c'est bien là, il est responsable de l'hématome. Đây là một cái trường hợp khác, bệnh nhân có một cái khối máu tụ trong não, thì với cái kỹ thuật CT angio chúng ta thấy đây là cái túi phình mà nó gây ra cái khối máu tụ này. On va voir l'athérome, c'est notamment au niveau des bulbes carotidiens, au niveau de la bifurcation, au niveau du cou. Đối với các cái mảng vữa thì thường các mảng vữa là nó ở nơi xuất phát của các cái động mạch cảnh. On va regarder les coupes axiales, on va faire des reconstructions en 2D ou en 3D. Đây là cái lát cắt axial gốc và đây là cái hình tái tạo 2D, và chúng ta cũng có thể làm hình tái tạo 3D. Ici vous avez la cortine interne que pacifiée par point de contraste, et là on voit une plaque d'athérome, à la fois hypodense et des calcifications.
Đây là một cái trường hợp mà chúng ta cũng làm cái CT angio hình sagittal. Thì phía trên này là cái động mạch cảnh trong, nó thuốc cản quang nó đi đều đặn. Còn ở đây là cái mảng vữa, thì cái mảng vữa này nó rất lớn và nó giảm đập độ. Ngoài ra còn có cái vôi hóa ở thành nữa. Ici, sténose athéromateuse avec une ulcération de la plaque ici. Ở đây thì cái mảng vữa này thì ngoài cái mảng vữa này thì chúng ta còn thấy cái chỗ mà thuốc nó lồi ra này, nó là một cái phần mà nó loét ở trên cái nội mạc. La plaque a plus de chances d'être instable, de donner des AVC, si elle est hypodense, si c'est des ulcérations comme ça, si elle est serrée. Thì cái mảng vữa này nó tương đối ổn định. Nó là cái vùng giảm đập độ như thế này, nó chưa có gây ra cái tai biến thiếu máu nuôi. Quand on fait un angioscanner, les reconstructions 3D sont toujours jolies. Le plus utile, c'est de regarder les coupes axiales. Khi mà làm cái hình CT angio thì chúng ta làm cái hình 3D như thế này, nhìn thì thấy rất đẹp, nhưng mà những cái thông tin mà quan trọng là trên những cái hình axial như thế này. Pour obtenir de la reconstruction 3D, vous utilisez un certain seuil. Vous dites, je veux regarder tout ce qui est blanc, plus de 100 fil par exemple. Vous aurez les vaisseaux, vous aurez l'os. Đối với cái hình mà CT 3D thì chúng ta chọn những cái màu khác nhau để mình có thể phân biệt được cái nào là xương, cái nào là mạch máu. Et parfois, s'il n'y a pas beaucoup de points de contraste, vous pouvez faire disparaître un vaisseau alors qu'il est perméable quand même. Nhưng mà nhiều khi là cái sự khác biệt về cái đậm độ đó nó không có khác biệt nhau nhiều, và nếu mà mình bỏ cái xương đi thì có khi mình lấy luôn cả cái mạch máu, mà trong khi cái mạch máu đó thì nó vẫn thông thương. Par exemple, on ne voit pas bien le haut de la carotide interne, on a l'impression qu'elle est bouchée. En fait, elle n'est pas complètement bouchée sur les coupes axiales. Ví dụ như trong cái trường hợp này, nếu mà làm cái hình 3D thì cái máy nó nhận diện ở trên cái đậm độ của các mạch máu, thì ví dụ như trên chỗ này nó không còn thấy thuốc, là tại vì nó lấy cái đậm độ theo như là nó đo. Nhưng mà nếu mà coi kỹ thì ở trên ngang cái đoạn này, thật ra mình thấy vẫn còn cái chấm trắng, tức là cái thuốc nó vẫn còn thông thương, nó còn đi qua được, mà cái lồng nó rất nhỏ. C'est un homme qui fait des dissections des deux carotides. Il y a un hématome dans la paroi de l'artère, la lumière est très rétrécie. On la voit encore sur les coupes natives, on ne la voit pas bien sur la construction. Thì cụ thể đây là cái trường hợp mà bóc tách động mạch cảnh trong hai bên, cái phần mà màu xám ở xung quanh đó là cái máu tụ ở trong thành, và cái lồng còn lại nó rất nhỏ là cái chấm màu trắng này, thì cái thuốc nó vẫn lưu thông được. Đó, thì cái phần mà thuốc lưu thông không thấy được trên cái hình 3D. Là, c'est quelqu'un qui a des anomalies des deux carotides, on dirait qu'il y a des piles d'assiettes. C'est une dysplasie fibromusculaire. Một cái trường hợp bệnh nhân khác thì chúng ta thấy đây là cái động mạch cảnh, thì các bạn thấy là cái hình này nó giống như là một cái chồng dĩa xếp chồng lên trên nhau. Đó, một cái chồng dĩa xếp chồng lên nhau, thì đây là cái hình mà angio đĩa xay thật sự. Thì đây là một cái trường hợp ta gọi là loạn sản sợi cơ ở cái thành mạch. Ça, c'est un angioscanner veineux. Đây là cái chụp cái CTA nhưng mà của tĩnh mạch. Souvent, les reconstructions ne sont pas très jolies parce qu'il y a de l'os tout autour, c'est difficile d'enlever l'os et de garder que les veines. Nhiều khi thì cái hình này nó không có được đẹp, lý do là tại vì chúng ta biết là cái xoang tĩnh mạch là nó đi trong cái màng cứng mà ở sát cái xương sọ, và trên cái hình CT nhiều khi rất là khó để tách cái xương và cái mạch máu ra. Là encore, le plus important, ça sera de regarder les coupes natives et pas tellement les reconstructions. Cho nên là cái điều quan trọng là chúng ta phải xem các cái lát cắt gốc, các cái hình mà axial hoặc là Conan mà 2D gốc, chứ không có dựa hoàn toàn vào trong cái hình tái tạo này. Alors, il manque une veine dans la reconstruction, on ne sait pas si elle est bouchée, ou si elle est hypoplasique, c'est une variance de la normale. Khi không có thấy một cái tĩnh mạch, một cái mạch máu ở trên cái hình tái tạo này, thì không có nghĩa rằng là cái tĩnh mạch đó nó bị tắc, mà nhiều khi chúng ta phải xem cái lát cắt gốc, xem thử coi cái tĩnh mạch đó nó bị giảm sản đó, hay là vì nó sát cái xương mà nó bị lấy mất đi. Dans cette photo, très vite sur les coupes natives, on verra les caillots en fin de contraste dans la veine. Si c'est une hypoplasie, on verra que la veine est petite mais qu'elle n'est pas bouchée.
Thì để phân biệt á, thì chúng ta sẽ xem các lá cắt gốc, các lá trên cái lá cắt axial. Nếu như đây là cái huyết khối tĩnh mạch thì chúng ta sẽ thấy được cái cục huyết khối trực tiếp và không có mất cái cuốn cản quan là do có cái cục huyết khối. Còn nếu như đây là một cái trường hợp là giảm sản của cái tĩnh mạch này thì chúng ta thấy cái lòng nó nhỏ và không thấy cái cục huyết khối. La perfusion, j'en parlerai cet après-midi avec l'IRM. Chiều nay thì tôi mới nói chi tiết hơn cái phần CT tưới máu não cùng với cái hình cộng hưởng từ. On peut aussi faire des ponctions cérébrales du scanner. Chúng ta có thể làm những cái chọc giò, những cái ổ áp sen dưới hướng dẫn của CT. Ceux qui font du scanner parmi vous, ils savent faire les ponctions pulmonaires ou les ponctions de foie. Ví dụ như ở đây tôi biết trong số các bạn có những người gọi là cái sinh thiết gan hoặc là sinh thiết phổi dưới CT. On peut aussi faire des ponctions cérébrales, par exemple pour les abscesses cérébraux. Thì các bạn hoàn toàn có thể chọc hút những cái ổ áp sen mà của trong não dưới hướng dẫn của CT. Il faut bien repérer le niveau de coupe. Il faut éviter de passer dans les sinus frontaux, par exemple, qui sont pleins de microbes. Chúng ta làm sao đó phải định danh, xác định được chính xác vị trí của ổ áp sen, tránh không cái đường kim của chúng ta đi nó không có đi qua xoang trán. Il faut éviter de passer à travers les vaisseaux. On fait un scanner avec injection pour repérer les vaisseaux sous la peau et dans la tête. Và các bạn khi mà định vị như vậy đó thì chúng ta nên có một cái hình CT có tiêm thuốc cản quang để chúng ta định danh. Chúng ta phải tránh được cái mạch máu ở trên da đầu hoặc là những cái tĩnh mạch vỏ não thì cái kim của mình không có được đi xuyên qua những cái vị trí đó. On commence par anesthésie locale, on fait un trou avec une perceuse comme ça. Chúng ta sẽ ghi tên và sau đó thì chúng ta sẽ làm một cái lỗ quăng sọ. Le geste n'est pas compliqué. Cái động tác, cái thao tác để thực hiện mấy cái này không có gì rắc rối lắm. Le cerveau ne touche pas avec la respiration, c'est pas comme dans le poumon ou dans le foie. Chúng ta thấy rằng là cái não, cái sọ đó, nó không có di chuyển theo cái nhịp thở như là cái gan hoặc là cái phổi. Quand on fonctionne à l'abcès, il faut prendre une aiguille de gros calibre, 14G. Khi mà các bạn chọc giò cái ổ áp xe não đó thì các bạn phải dùng cái catheter này là lớn 14G, tiêm hàng kim 14. Plus c'est très épais, si on prend une aiguille trop fine, on ne pourra pas aspirer. Bởi vì cái mũ trong cái áp xe đó nó rất là đặc, nếu các bạn dùng kim nhỏ các bạn hút không có ra. Le scanner il peut être utilisé pour faire un repérage très chirurgical des lésions, des tumeurs par exemple. Đối với cái CT chúng ta có thể sử dụng cái CT đó để định vị trong không gian ba chiều, chuẩn bị cho một cái phẫu thuật sinh thiết. Sau đó Le chirurgien il va fixer un cadre sur la tête, dans l'os de la tête. Bác sĩ mà ngoại kinh, phẫu thuật viên sẽ cố định một cái khung lên cái hộp sọ của người bệnh. Sur ce cadre, il y a des plaques qui sont fixées avec des repères qui s'écartent en fonction de la hauteur. Thì trên cái khung này ha, chúng ta thấy nó có những cái tấm này để và trên đó thì nó có thể định vị được cái chiều cao, cái vị trí của cái thương tổn. Donc là, on voit le cadre qui est fixé dans la tête par 4 vis. Đây là cái hình CT. Khi mà chúng ta chụp thì các bạn thấy rằng là cái khung ở bên ngoài, khung đây, cái khung là cái này, thì nó được cố định bằng 4 con ốc lên cái hộp sọ. Sur ce cadre, il y a des plaques avec des petits repères radiopaques qui s'écartent en fonction de la hauteur où on est. Plus on est haut, plus ça s'écarte. Thì đây là những cái tấm mà trên cái khung, và trong đây là nó có những cái dấu để chúng ta xác định là nó ở cái vị trí, cái độ cao nào đó. Thì các phẫu thuật viên người ta sẽ dựa vào cái này để người ta làm cái sinh thiết. On peut mesurer les coordonnées d'une cible pour une biopsie, par exemple dans les 3 plans d'espace. Dựa trên những cái điểm này ở trên cái khung thì người ta có thể xác định được tọa độ của cái thương tổn này.
ở trên 3 mặt phẳng trong không gian. Sur les coupes axiales, on a les coordonnées x et y, dans ce sens-là et dans ce sens-là. Thì ở đây chúng ta có thể xác định được các cái tọa độ x, y, z ở trên, ví dụ như trong cái mặt phẳng này chúng ta xác định được theo cái chiều trái phải và cái chiều trước sau. Pour savoir à quelle hauteur on est, on regarde l'espacement de ces petits points. Và sau đó nữa thì tùy theo cái điểm này ta biết là cái vị trí này là ở cái độ cao nào. Parfois les chirurgiens ils demandent un repérage comme ça, un repérage stéréotaxique, ils vont faire une biopsie ou une chirurgie. Thì cái định vị này nó gọi là định vị trong không gian ba chiều stereotaxy. Thì với cái định vị này thì người ta sau đó người ta sẽ sinh thiết cái thương tổn này. Le malade il va d'abord au bloc opératoire pour lui mettre le cadre. Nghĩa là đầu tiên hết là bệnh nhân đặt ở trên phòng mổ đặt cái khung này đưa xuống chụp CT, xong sau đó vẫn để nguyên cái khung này lên phòng mổ lại. Il va au scanner, on mesure les coordonnées massives. Thì cái giai đoạn ở CT là chúng ta chụp cái hình và dựa trên cái hình này chúng ta tính được cái tọa độ của cái thương tổn. Il va au bloc opératoire pour sa biopsie. Rồi sau đó khi bệnh nhân trở lên phòng mổ thì dựa trên những cái tọa độ tính toán người ta sẽ đưa cái dụng cụ, cái kim vào trong cái thương tổn. Et il regarde au scanner s'il y a une complication, si le chirurgien veut voir s'il a bien vidé un accès. Sau đó thì có thể bệnh nhân sẽ đưa xuống CT lại để xem được coi trong cái quá trình mà sinh thiết đó nó có bị gây ra tai biến, bị thiếu máu nuôi, bị xuất huyết do cái quá trình sinh thiết hay không, hoặc là về sau có thể là bệnh nhân có cái biến chứng là áp xe não ở chỗ vị trí sinh thiết. Parfois c'est plus simple que le radiologue fasse lui-même la biopsie. Il n'y a pas besoin d'aller au bloc, il n'y a pas besoin de mettre un câble. Thì những cái việc này thì cái người bác sĩ chẩn đoán hình ảnh của mình có thể tham gia vô, phẫu thuật viên có khi không có đi theo. Il faut aussi faire des séquences de neuronavigation au scanner ou en IRM. Chúng ta có một cái kỹ thuật khác mà cũng ứng dụng cái hình ảnh học gọi là neuronavigation, tức là cũng là một cái phương pháp để định vị cái tọa độ vị trí của cái thương tổn mà chúng ta có thể làm với cái hình CT hoặc hình cộng hưởng từ. Faire un scanner spiralé du cerveau. Et après les données sont mises sur un CD ou sur le PAX. Le chirurgien il a un logiciel au bloc opératoire qui permet de guider à partir de ces données vers la cible. Thì cái kỹ thuật là chúng ta sẽ chụp một cái hình CT gọi là xoắn ốc thành một cái khối thể tích lát cắt khoảng 1 mm. Sau đó toàn bộ cái dữ liệu này chúng ta sẽ chép vào trong cái đĩa CD. Cái đĩa CD này sẽ được phẫu thuật viên nạp cái thông tin, nhập cái thông tin này vào trong một cái phần mềm ở phòng mổ. Thì với cái phần mềm đó nó cho phép đó là phẫu thuật viên xác định được cái vị trí của cái thương tổn ở trên người bệnh, mà mình thấy được cái vị trí đó ở trên cái màn hình mà mình đã nạp cái thông tin này vào. Ça peut être utile pour des petites lésions. Cái kỹ thuật này thì nó sẽ có giúp ích cho phẫu thuật viên trong cái trường hợp là cái thương tổn này nó nhỏ. Pour les grosses lésions, quand le chirurgien va faire son volet osseux, tous les repères vont changer. Quand il y a un effet de masse au cerveau, il va sortir, ça va se déplacer. Les images ne correspondront plus à la réalité. Hoặc là ví dụ như có những cái thương tổn mà nó lớn nhưng mà nó gây ra tăng áp lực nội sọ nhiều. Khi mà phẫu thuật viên người ta mở cái nắp sọ thì cái não nó thòi ra ngoài, cho nên là các cái định vị tương quan và giải phẫu nó mất đi. Thì với cái neuronavigation người ta có thể xác định được là cái dao hoặc cái dụng cụ nó đang ở đâu trên cái não và cái tương ứng với cái vị trí của cái thương tổn. Cái này các bạn hình dung được không? Mấy cái neuronavigation này nếu mà thấy lệch thì là mình biết lạ, thì cái người hình ảnh thì là đơn giản đó, chỉ vô làm cái hình quét từ trên xuống dưới thôi, nhưng mà sau đó mình đưa cái đó lại lên trên phòng mổ. Đây là cái neuronavigation. Đây là cái hệ thống neuronavigation. Cái này là ở trong phòng mổ ha. Trong phòng mổ bệnh nhân
nhân là nằm ở trên cái bàn mổ, và mình có một cái hệ thống định vị nó gắn vào trong bệnh nhân. Đây nó có một cái máy vi tính. Cái máy vi tính này thì cái dữ liệu mà hình nguyên một cái block mà 1 mm á, mình sẽ bỏ vào trong đây. Thì với cái hệ thống này ở phía trên này nó có một cái camera và nó có một cái định vị. Thì nếu như mà cái dụng cụ của cái người bị thuốc đó, người ta để ở trên cái da đầu của bệnh nhân như thế nào đó, thì nó sẽ hiện cái vị trí đó lên trên cái não để cho bác sĩ người ta biết là người ta vô đúng chỗ hay không. Alors, on va voir comment interpréter un scanner. Bây giờ chúng ta sẽ xem là muốn diễn giải một cái hình CT thì chúng ta làm như thế nào. Qui parmi vous fait du scanner? Ở trong số các bạn ở đây, ai đã từng đọc CT não? Các bạn mạnh dạn giơ tay lên. Ai đã từng đọc CT não thì các bạn giơ tay cao lên. Đa số là mọi người là chưa đọc. C'est pas facile à interpréter un scanner. Đọc một cái hình CT là không có dễ dàng chút nào. Il y a beaucoup de choses à regarder, souvent on regarde pas tout. Có rất là nhiều chi tiết chúng ta cần phải quan tâm khi đọc cái hình CT. D'abord, il faut avoir des renseignements cliniques. Đầu tiên hết là chúng ta phải xem những cái thông tin lâm sàng. Il ne faut pas juste avoir un bon, c'est marqué scanner cérébral. Đó, chứ không phải đơn giản và vô là thấy cái hình nó có cái gì là đọc liền, không phải như vậy. Comme je vous ai dit, la technique elle dépend de ce qu'on cherche. On ne va pas injecter des correspondants chez tout le monde quand ça ne sert à rien, ou les avoir des chocs allergiques par exemple. Thì như nãy các bạn cũng biết rồi đó, có những cái trường hợp chúng ta phải tiêm thuốc cản quang, có những trường hợp chúng ta không cần tiêm thuốc cản quang, và chúng ta cũng không có được làm cái chuyện là người ta không cần tiêm thuốc mà mình tiêm thuốc rồi lại chúng ta gây sốc thuốc. Parfois le scanner ne permettra pas de répondre à la question, il faudra mieux faire une IRM. Có khi thì người ta nói người ta tìm cái thông tin đó, tìm cái vấn đề đó, nhưng mà cái thông tin này không có thể thấy được ở trên CT, thì mình phải đề nghị là làm cái cộng hưởng từ chứ không làm CT. Je pense que comme chez nous, votre clinicien ne vous dit pas grand chose. Il ne donne pas beaucoup de renseignements. Tôi nghĩ là ở các bạn ở Việt Nam mình nè thì chắc cũng giống như ở bên tôi, các bác sĩ lâm sàng họ không có cho chúng ta nhiều thông tin đâu. Il faut essayer de leur faire comprendre gentiment que plus ils donnent des renseignements, plus nous on leur donnera des bons renseignements. Thì cái cách của chúng ta là chúng ta phải làm sao đó mà có cái giao tiếp với bác sĩ lâm sàng cho tốt, phải tử tế với họ, phải hỏi họ rằng là họ cần cái gì, rồi tôi có thể giúp được cho anh cái gì, thì chúng ta phải có cái mối giao tiếp tốt với bác sĩ lâm sàng. Ça dépend des cliniciens. Chez nous, c'est plus facile avec les médecins et avec les chirurgiens. Chirurgien ne peut pas discuter. Chirurgien, il a toujours raison, il sait tout, il peut interpréter tout seul. Ở bên Pháp á, thì nói chuyện với mấy bác sĩ nội khoa thì nó dễ hơn, dễ chịu hơn. Còn nói chuyện với mấy các phẫu thuật viên thì khó khăn hơn. Phẫu thuật viên hỏi gì cái nói nhiêu đó đủ rồi, cứ đọc đi. Đó thì thật ra là nhiều lúc cũng rất là khó khăn. Aussi le chirurgien, il fait une biopsie où il opère pour un accident ischémique ou pour une sclérose en plaques. On sait que c'est une tumeur. Đó thì chính vì vậy mà có nhiều khi phẫu thuật viên nghĩ rằng là họ đang mổ cho một cái trường hợp gọi là cái mảng vữa hoặc là một cái thiếu máu nuôi, nhưng mà thật ra là cái trường hợp này là một cái u não. Il faut faire de la diplomatie un petit peu avec les cliniciens. C'est très important, c'est très important. Ông nói rằng là như là cái ngoại giao của chúng ta đó với bác sĩ lâm sàng á phải làm cho cái tốt, tại vì cái điều này rất là quan trọng. Il faut connaître l'âge du patient parce qu'on n'aura pas les mêmes pathologies chez l'enfant, chez l'adulte. Chúng ta cần phải biết tuổi của người bệnh, tại vì bệnh lý ở trẻ em và bệnh lý ở người lớn nó khác nhau. Est-ce qu'il y a un contexte particulier, un traumatisme, un cancer? Est-ce qu'il y a des facteurs de risque vasculaire? Est-ce qu'il a le sida? Cái tình huống lâm sàng của bệnh nhân, cái bệnh cảnh là cái gì cũng rất là quan trọng. Ví dụ như đây có phải là một cái trường hợp đã có ung thư trước hay không, có cái cơ địa là bệnh lý mạch máu, cao huyết áp hoặc là mảng vữa hoặc là bệnh tim vân vân, có bị sida trước hay không. Est-ce que les symptômes ont commencé brutalement ou progressivement?
Cái triệu chứng của bệnh nhân là xuất hiện đột ngột hay là xuất hiện từ từ? C'est brutal, ça peut être un AVC par exemple, c'est progressif, ça peut être une tumeur qui grossit lentement. Ví dụ như nếu mà cái khởi phát nó đột ngột thì có thể nó là tai biến mạch máu não, còn khởi phát từ từ thì có thể là một cái u não lớn dần. Il y a des crises d'épilepsie. Bệnh nhân có cơn động kinh không? C'est des crises d'épilepsie, la lésion touche le cortex. Thường nếu bệnh nhân có động kinh đó là những cái thương tổn ở vỏ não. Il faut regarder si on a d'anciens examens. Thì ngoài ra nữa chúng ta còn phải xem xét các cái xét nghiệm khác trước đó của bệnh nhân. À l'hôpital, si on a un PAX, on regarde s'il y a d'anciens examens, on regarde si ça a évolué. Tại vì ở bệnh viện của tôi đó thì nó có hệ thống PAX, cho nên là chúng tôi có thể coi các cái hình trước đó để chúng ta biết rằng là cái thương tổn thì bây giờ nó có lớn hơn không. Après, on va regarder les différentes choses de façon systématique, toutes les structures à l'intérieur de la tête. Sau đó thì chúng ta sẽ xem lần lượt các cái cấu trúc của ở trong sọ một cách tuần tự. C'est même mieux de commencer par regarder ce qui nous intéresse pas. Il faut regarder ce qui nous intéresse pas aussi. Quand on fait un scanner cérébral, on va regarder le cerveau en premier. Et il faut aussi regarder ce qu'il y a autour. Par exemple, sous la base du crâne, est-ce qu'il y a une tumeur, est-ce qu'il y a une dissection. Il ne faut pas rater ça. Thì khi chúng ta đọc cái hình CT đó, không những chúng ta xem các cái cấu trúc mà chúng ta nghĩa là quan tâm, người ta hỏi mình trước tiên, mà mình còn phải coi hết tất cả các cấu trúc khác nữa. Ví dụ như giờ mình nói ví dụ như là một cái mình nói tai biến thì mình coi cái nhu mô não, nhưng mà không phải như vậy, mình phải coi luôn cả các cái mạch máu ở trong sọ, ngoài sọ nữa. Il faut regarder le cerveau, mais il faut aussi regarder les fenêtres osseuses. Il faut regarder l'os, voir s'il n'y a pas une métastase sur l'os, s'il n'y a pas un trou à la base du crâne qui est élargi. Thì chúng ta đọc cái CT thì phải xem cả cửa sổ nhu mô lẫn cửa sổ xương. Ví dụ như là coi là có một cái di căn vào trong cái xương sọ không, hoặc là coi là một cái khối u mà nó có làm rộng các cái lỗ ở sàn sọ hay không. Regardez les orbites, vérifier qu'il y a une exophtalmie par exemple, qui peut être un signe d'une pathologie, une fistule qui est antéotéverneuse. Chúng ta cũng phải coi luôn cả cái phần hốc mắt. Tại vì ví dụ như có những cái trường hợp là lồi mắt thì nó có thể là do ví dụ như do hoàn cảnh xanh hen chẳng hạn, thì nó làm giãn những cái tĩnh mạch ở mắt, nó làm lồi mắt chẳng hạn. Hoặc là ví dụ như có những cái trường hợp nó liệt vận nhãn thì có bệnh lý gì ở trong hốc mắt không? Toujours regarder les vaisseaux. Si on ne regarde pas les vaisseaux, on ne va pas voir les pathologies. Và luôn luôn các bạn phải chú ý các cái cấu trúc mạch máu. Thì nếu mà chúng ta xem xét kỹ các mạch máu thì có khi như vậy chúng ta phát hiện ra được bệnh. Dans un AVC aigu, un imbécile, ça peut être un caillot qui est visible dans une artère. Si on ne le cherche pas spécialement, on ne va pas le voir, il faut le chercher. Ví dụ như bây giờ bệnh cảnh là một cái tai biến mạch máu não thì các bạn phải chú ý các mạch máu, có khi nó có một cái cục máu đông nhỏ ở trong cái mạch máu, nếu chúng ta không có chú ý, chúng ta tìm thì có thể chúng ta không gặp. On vérifiera qu'on voit bien les sillons corticaux, qu'on voit bien les citernes autour du tronc cérébral. Các bạn cũng phải quan sát các cái rãnh vỏ não, các bạn cũng phải quan sát các bể dịch não tủy ở xung quanh thân não. Les sillons corticaux, on ne les voit pas bien chez le jeune enfant, on les voit très bien chez la personne âgée. Các cái rãnh vỏ não thì ở trẻ em chúng ta thấy không rõ, nhưng mà ở người lớn, ở người già thì chúng ta thấy các rãnh vỏ não này rõ. Chez une personne âgée, on ne voit pas les sillons corticaux, c'est pas normal. Ça sera soit dû à un hématome sous-dural, soit une tumeur qui efface les sillons. Nếu như đây là một cái người già, một cái người lớn tuổi mà chúng ta không thấy các rãnh vỏ não thì đó là hoàn toàn không bình thường. Các bạn cẩn thận coi chừng có một cái máu tụ dưới màng cứng, hoặc là có một cái khối u gì đó nó xóa hết các cái rãnh vỏ não. Normalement, il y a toujours du liquide autour du tronc cérébral. On appelle ça les citernes. Autour du tronc cérébral, normalement, on les voit toujours, elles sont symétriques à droite et à gauche. Và các bạn cũng lưu ý là luôn luôn nó có một cái lớp nước ở xung quanh thân não, và cái lớp nước đó các bạn lưu ý rằng là nó phải đối xứng ở cả bên phải và bên trái. Parfois, il y a des tumeurs, il y a des méningiomes chez les personnes âgées. Se manifeste juste par une citerne qui est un peu effacée. Ça a la même densité que le parenchyme, donc si on ne regarde pas bien, on ne voit pas. Il
faut toujours regarder les signes. Thì thí dụ như bây giờ ở một cái người lớn tuổi mà có một cái u màng não, thì cái u màng não này nó cũng nhỏ thôi, nó nằm ở trong các cái nó choáng các cái bể dịch não tủy. Thì bình thường á, các cái u màng não này cái đập độ của nó giống như là cái đập độ của u não. Đó, thì nếu mà chúng ta không có quan sát kỹ thì chúng ta sẽ không thấy là có một cái cấu trúc bất thường nó choáng cái bể dịch não tủy này. Phải đi tìm thì mới thấy. Normalement, il y a des choses qui sont au milieu de la tête. La faune du cerveau, par exemple, le septum lucidum entre les ventricules latéraux, le troisième ventricule, le quatrième ventricule, ils doivent être au milieu de la tête. Il faut vérifier qu'ils soient mis au milieu et pas déplacés par une tumeur ou un hématome. Chúng ta cũng phải kiểm tra các cái cấu trúc ở đường giữa. Các cấu trúc đường giữa thì gồm có cái liền đại não, não thức 3, não thức 4. Thì chúng ta phải kiểm soát xem nó có đúng ở đường giữa không hay là nó bị lệch về một bên nào. La taille des ventricules en fonction de l'âge du patient. Chúng ta sẽ xem xét cái kích thước của các cái não thất tùy theo tuổi của người bệnh. Chez la personne âgée, c'est normal que les ventricules soient un peu larges. Chez le jeune adulte, le grand enfant, ils doivent être fins. Đối với người lớn tuổi thì cái não thất này nó rộng hơn, còn đối với những cái trẻ nhỏ thì cái não thất kích thước nó nhỏ. On interprète toujours en fonction de l'âge du patient. Bao giờ cũng vậy, chúng ta đọc các cái cấu trúc diễn giải các cái cấu trúc thì cũng phải tính đến là cái tuổi của bệnh nhân. On regarde le parenchyme cérébral. Sau đó thì chúng ta sẽ xem phần dung của não. Quand on a une suspicion d'accident ischémique aigu, il faut regarder très attentivement s'il y a une petite diminution de densité de la substance grise au niveau du cortex ou des noyaux gris. Khi bệnh cảnh mà yêu cầu chúng ta phải đi tìm có tai biến mạch máu não thiếu nuôi không, thì chúng ta sẽ phải lưu ý tới cái đậm độ của cái vỏ não. Đó, đánh giá cái đậm độ của cái vỏ não, tức là cái xám đó xem nó có giảm hơn so với bình thường hay không. C'est des choses, si on les cherche pas, on les voit pas. Dans les premières heures, les signes sont très discrets. Có những cái vấn đề nếu mà chúng ta không đi tìm thì chúng ta sẽ không thấy. Đó, thì chúng ta biết rằng là tai biến mạch máu não thiếu nuôi trong những cái giờ đầu tiên thì những cái thay đổi là rất nhỏ, rất là ít. C'est important d'avoir les renseignements cliniques. Ça nous dit où chercher. Parce que je regarde les noyaux centraux à droite ou à gauche. Cho nên là cái việc mà chúng ta biết được cái thông tin lâm sàng là cái triệu chứng đó là cái gì thì chúng ta sẽ chuẩn bị cái vị trí mà chúng ta sẽ đi tìm cái bất thường đó, bên phải hay bên trái hay là ở đâu thì nó sẽ dễ cho chúng ta hơn. Si vous n'avez pas de renseignements, vous pouvez examiner le patient très vite, lui poser des questions, vous voyez s'il peut parler par exemple, ou s'il est aphasique. Thì nếu mà chúng ta hỏi thông tin tới các bác sĩ lâm sàng mà không được hoặc là họ không cho chúng ta thì trực tiếp đích thân chúng ta phải đi ra khám bệnh. Chúng ta có thể phải hỏi qua người bệnh thử coi người bệnh có nói được hay không, có bị mất vận ngôn hay không. Lui demander de lever les bras ou les jambes, vous voyez s'il est paralysé. Yêu cầu bệnh nhân giơ tay lên, giơ chân lên, thử xem có bên nào bị liệt hay bị yếu không. Quand vous faites le compte rendu, vous ne commencez pas par faire un diagnostic. Vous ne dites pas c'est un glioblastome. Commencez par décrire les anomalies. Khi các bạn viết cái tường trình kết quả, khi mà chúng ta ra một cái tờ kết quả thì không bao giờ câu đầu tiên mà ở trong cái tờ kết quả chúng ta đó là cái chẩn đoán, không bao giờ mình nói ô đây là một cái u thần kinh đệm, mà chúng ta sẽ bắt đầu bằng cách mô tả. C'est le même principe pour les états radiologiques, c'est pas juste le scanner, vous faites une radio du poumon ou du pied, c'est pareil. Thì cái nguyên tắc này nó không phải chỉ áp dụng cho cái CT não không mà cho tất cả các cái kỹ thuật về hình ảnh học của phổi, của bụng, vân vân, bao giờ cũng vậy, bắt đầu bằng cái mô tả. Décrivez l'identité du patient, parfois ça vous renseigne déjà sur certaines pathologies. Đó. Thì bây giờ mình mô tả cái gì? Mình đầu tiên hết là nghĩa là cái phần định danh người bệnh, tên, tuổi. Đó thì chỉ cần cái tuổi hay là cái giới là nó có thể gợi ý được cái bệnh gì rồi. Des pathologies qui se voient plus chez des patients qui viennent de certains pays, qui viennent de certaines minorités ethniques, par exemple. Có những cái bệnh thì sẽ thường gặp hơn, dễ gặp hơn ở một cái nhóm người nào đó làm một cái nghề gì đó, là một cái
cái bệnh rồi. Vous écrivez l'indication de l'examen. Chúng ta sẽ phải nêu cái chỉ định của cái CD này là gì. Vous allez essayer de répondre à la question qui a été posée. Chúng ta sẽ xem thử coi là cái kỹ thuật của mình đó là có trả lời được các câu hỏi của bác sĩ lâm sàng không. Vous oubliez les comptes rendus types. Hein? Tout le monde utilise les comptes rendus types. Il y a tâche tutoriel, il y a ci, il y a ça, il n'y a rien. Il ne faut pas faire comme ça. Các bạn lưu ý là các bạn đừng có xài những cái kết quả mẫu. Cái kết quả mẫu nó nói mình tên lều có cái này rồi ở phía sau có cái này. Không nên dùng các cái kết quả mẫu. On utilise un compte rendu type, on regarde plus les images à la fin. Quand on est pressé, qu'on a 50 scanners à dicter, on utilise toujours le compte rendu type, on regarde plus les images. Il ne faut pas faire comme ça. Thì ông nói mấy người mà nghĩa là quá bận thì phải xài mấy cái kết quả mẫu, như vậy thì sẽ bỏ sót nhiều thứ đó. Il faut réfléchir à la question qui est posée. Est-ce que je vois des anomalies qui expliquent les troubles du malade? C'est ça qu'il faut faire. Cái vấn đề, nghĩa là cái cách làm việc của chúng ta là chúng ta sẽ phải suy nghĩ cái câu hỏi của bác sĩ lâm sàng. Nếu mà đặt ra cái câu hỏi như thế này thì chúng ta sẽ phải làm cái kỹ thuật gì và chúng ta đi tìm cái cấu trúc, cái tương tổn bất thường nó ở đâu. Thì đó mới là cái cách làm việc đúng đắn. Vous faites votre compte rendu, vous commencerez par répondre à la question qui est posée. Như vậy thì khi chúng ta viết cái tờ tường trình kết quả của mình thì mình sẽ làm sao đó trả lời các cái câu hỏi, từng câu hỏi của bác sĩ lâm sàng. Après, vous écrirez les autres choses. Sau đó thì các bạn sẽ mô tả các cái vấn đề khác. Ça montre que vous avez réfléchi. Thì như vậy thì chứng tỏ rằng là các bạn đã có suy nghĩ trong quá trình làm việc. Vous cherchez une chose toute petite, vous commencez pas par dire il n'y a pas de signe d'engagement, il n'y a pas de choses énormes. Vous commencez par dire il y a une toute petite chose, il n'y a pas de petite chose. Thì chúng ta nên mô tả những cái chi tiết rất nhỏ chứ đừng có nghĩa là chú ý quá nhiều vào những cái thương tổn lớn, có thoát vị não hay không. Vous faites une analyse de la sémiologie, vous décrivez les signes que vous voyez. Sau đó thì chúng ta sẽ mô tả về mặt triệu chứng học của hình ảnh, chúng ta thấy được cái gì, cái thương tổn nó ở đâu ra làm sao. Après, en fonction de ces signes, vous dites je pense que c'est peut-être ce diagnostic ou celui-là. Và dựa theo cái triệu chứng học và hình ảnh đó thì mình mới nói rằng là tôi nghĩ có khả năng là cái này, tôi nghĩ có khả năng là cái kia. Après, c'est un problème urgent, vous dites il y a un problème urgent, vous appelez directement le clinicien, vous dites il y a un hématome extradural, il faut l'opérer tout de suite. Là nếu mà cái bệnh cảnh mà nghĩa là trên hình ảnh học mình thấy nó là cái bệnh cấp cứu thì mình phải trực tiếp gọi điện thoại cho bác sĩ lâm sàng báo cái trường hợp này là một cái máu tụ mặt cứng cần phải mổ khẩn. Vous faites un examen, vous regardez les images avant que le patient soit parti. Même si vous n'interprétez pas, si vous ne faites pas que le compte rendu écrit tout de suite, vous regardez pour vérifier qu'il n'y a pas un gros problème, il faudra garder le patient. Nếu mà các bạn là khi mà mình đọc cái kết quả đó, nếu mà chúng ta thấy là có những cái vấn đề mà nghiêm trọng ở trên cái hình đó là chúng ta phải để mắt chúng ta phải ngó để xem coi bệnh nhân đã có an toàn, có yên ổn không, còn đang ở trong khoa mình không. Parfois le diagnostic il est évident, c'est un méningiome typique, un glioblastome typique, c'est facile. Parfois c'est difficile et on dit il faut faire une IRM ou un autre examen complémentaire, on le met dans le compte rendu. Thì sau khi mình làm cái hình, mình đọc cái hình thì có những cái trường hợp là chẩn đoán nó rõ ràng. Ví dụ mình nói đây là một cái u màng não điển hình ở vị trí này, nhưng mà cũng có những cái trường hợp là chẩn đoán không có gì rõ ràng hết, hoặc là mình chưa chắc. Mình thì lúc đó mình phải ghi ở trong cái tờ đọc kết quả của mình là cần phải làm thêm cái hình cộng hưởng từ hay cần phải làm thêm cái gì đó thì phải ghi rõ ở trong cái tờ đọc kết quả. Vous faites un compte rendu, soyez prudent. Cho nên là khi các bạn viết cái tờ kết quả của mình thì các bạn phải hết sức cẩn thận. Vous jamais dire il n'y a pas, il faut dire je ne vois pas, c'est pas pareil. Lưu ý là khi mà các bạn kết luận các bạn nói không có cái này, không nên nói như vậy thì nó sẽ khác với là các bạn nói là tôi không thấy cái này. Thì đó cái nghĩa là ở trên là nếu mà nói là không có tức là mình khẳng
định luôn. Còn cái dưới này là nó là tôi không thấy, nó khác với đây là mình khẳng định là không có. Si un jour vous avez un procès, ça changera toutes les choses. J'espère que vous n'aurez jamais de procès. Et les mots, ils compteront le jour du procès. Một ngày nào đó mà nếu mà các bạn là bị thua kiện á, thì các bạn sẽ thấy á, là những cái chữ mình viết ra là nó rất quan trọng. Ví dụ mình viết cái chữ đó thì người ta sẽ quy ra là như vậy đó. Si vous n'avez pas d'enseignement clinique, vous mettez je n'ai pas d'enseignement clinique. C'est pas de votre faute après si vous vous trompez dans le compte, vous n'avez pas les renseignements cliniques. Đó thì có những cái trường hợp đó là bác sĩ lâm sàng không cho các bạn một cái thông tin nào về lâm sàng thì các bạn cũng phải ghi vô trong cái tờ đọc kết quả của mình là tôi không được cung cấp thông tin về lâm sàng. Thì như vậy là nếu như mà vì mình không có thông tin về lâm sàng cho nên là cái chẩn đoán của mình bị sai đó, thì như vậy thì cái phần lỗi của mình nó cũng sẽ ít hơn. Si les images sont artefactées par les mouvements, vous dites que les images sont artefactées. Vous ne dites pas que le scanner est normal. Si les images sont pas bonnes, vous dites qu'il n'est pas bon, c'est tout. Đó, thì các bạn cũng lưu ý, ví dụ như có những cái trường hợp là cái hình nó bị artifact, nó bị xảo ảnh, có thể là do bệnh nhân họ không có nằm yên hoặc là do cái lỗi kỹ thuật gì đó, thì các bạn cũng phải ghi vào trong cái tờ kết quả thì nó sẽ khác đó. Chứ các bạn đừng có ghi rằng là vì cái hình nó bị artifact rồi các bạn ghi là tôi không thấy hoặc là nó không có cái nọ cái kia hoặc là cái CT nó bình thường thì cái đó là mình có lỗi đó. Còn nếu như mà mình ghi rằng là cái hình này bị artifact đó thì cái phần lỗi của mình nó sẽ ít hơn. Vous avez une tumeur, vous ne dites pas je suis sûr que c'est un astrocytome ou je ne sais pas. Il ne faut pas dire que c'est un astrocytome, il faut dire je pense en premier à un astrocytome. C'est quelque chose. Thì bây giờ có một cái u não chẳng hạn thì các bạn đừng có khẳng định rằng là đây là cái ví dụ như là u tế bào sao astrocytome gì đó thì các bạn không nên vậy. Các bạn mình chỉ nói là đó là cái khối u có nghĩ đến cái đầu tiên, cái chẩn đoán đầu tiên là cái này. On va voir quelques images. Chúng ta sẽ xem một cái vài hình ảnh. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Các bạn nghĩ gì về cái hình CT này? Alors, qu'est-ce que vous pensez de ce Các scanner? bạn thấy cái hình CT này, các bạn nghĩ cái gì? Các bạn chẩn đoán, các bạn nghĩ gì? Bạn nào có ý kiến thì mình nói cho lớp học mình nó sinh động một chút. Alors, premièrement, il faut avoir les renseignements cliniques. Cái đầu tiên là thông tin lâm sàng là gì? Si vous ne les avez pas, vous avez l'habitude, vous pourrez bien voir que c'est un enfant. Nếu như mà các bạn không có chịu hỏi cái thông tin lâm sàng, các bạn nhìn vô cái này, các bạn đầu tiên hết cái ấn tượng của mình chắc cái này là cái não của em bé. C'est même un jeune enfant, parce qu'on voit encore la suture pétopique, souvent on l'a déjà su dès la naissance. Đó, tại vì ở đây mình thấy mình có một cái khớp mà giữa hai cái xương trán nó chưa có đông. On devine la suture coronaire aussi. Ở đây cái này cái khớp mà khớp vành nó cũng hơn, mình thấy nó cũng còn nổi. Substance blanche est très hypodonce par rapport aux images que je vous ai déjà montrées. Cái này mình thêm cái tầng chất trắng, mình thấy cái chất trắng này nó rộng đen. Chez le bébé, la substance blanche elle n'est pas encore minimisée, donc elle apparaît hypodonce, elle est plus noire. Đối với cái não của em bé đó, thì nó chưa có cái hiện tượng ghi liên hóa, cho nên nó là nó vẫn còn đen. Qu'est-ce que vous pensez de ces petites images blanches là, juste sous l'os? Ở đây các bạn thấy này có một cái phần màu trắng sát xương sọ này nè, các bạn nghĩ gì? Ceux qui ont l'habitude de faire du scanner, est-ce qu'il y a un hématome ici? Khi các bạn làm cái CT nhiều thì ở chỗ này có thể có máu tụ được hay không? Non, c'est normal. Cái này là bình thường á, cái này là bình thường. Il y a des changements d'épaisseur de l'os en face des sutures, par exemple. Le logiciel il reconstruit des fausses images qui ressemblent à des hématomes. Khi mà cái ở cái vị trí mà giữa hai cái xương sọ, chỗ cái khớp sọ đó,
thì cái phần mềm khi mà nó tái tạo cái hình nó có thể tạo ra những cái ảnh vẽ như thế này. Qu'est-ce que vous pensez de cette chose blanche au niveau tronc cérébral? Các bạn thấy ở đây nè, ở trong cái thân não này nó có cái tăng đập độ này, các bạn nghĩ cái gì ở chỗ này? C'est un artefact. Souvent, le scanner il n'est pas très bon dans la fosse postérieure, il va avoir des artefacts. Cái này cũng là artefact á, cũng là xảo ảnh. Ở hố sao thì rất thường hay có xảo ảnh. Qu'est-ce que vous pensez de cette fracture? Đây các bạn thấy có một cái chỗ gãy nè, các bạn nghĩ cái gì? C'est pas une fracture, c'est une suture encore au niveau de la base du crâne chez l'enfant. C'est normal d'avoir une suture ici. Cái này không phải là một cái chỗ mà gãy xương, cái chỗ này là một cái khớp mà ở trẻ em á, thì cái chỗ này nó chưa có hóa cốt hoàn toàn, thì cái này là bình thường ở trẻ em. Cái khớp này nó chưa có hóa cốt. Qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Dame de 46 ans, céphalée, vertige. Cái hình này các bạn chẩn đoán là cái gì? Các bạn thấy cái gì? Đây là một trường hợp một phụ nữ 46 tuổi và triệu chứng lâm sàng là nhức đầu và chóng mặt. Est-ce que c'est un scanner sans injection ou avec injection? Theo các bạn, hình này là hình có tiêm thuốc cản quang hay là không tiêm thuốc cản quang? C'est sans injection parce qu'on ne voit pas bien les vaisseaux. Các bạn nói đây là cái hình không tiêm thuốc cản quang và các bạn thấy các mạch máu có rõ không? Avec injection, on devrait voir par exemple le sinus mensuel supérieur ici, on verrait les artères civiennes par ici. Thì trường hợp này không có tiêm thuốc cản quang thì chúng ta thấy là cái xoang tĩnh mạch đầu trên chẳng hạn đó, hoặc là ở cái phần xoang hen, cái động mạch ở giữa thì mình không có thấy được. Alors, qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? Trên cái hình này các bạn suy nghĩ gì? Các bạn có thấy gì thường không? Il y a quelque chose dans l'angle de Ponto-Cerebello, ça Voilà. Ici, vous voyez, les citernes, elles ne sont pas symétriques. Có một bạn chúng ta nói rằng là có cái gì đó ở góc cầu tiểu não bên phải ha, thì ở đây chúng ta thấy là cái bể góc cầu tiểu não ở hai bên nó không còn đối xứng nữa. Regardez toujours les citernes autour du tronc cérébral, ça doit être bien symétrique et il doit toujours y avoir du liquide autour du tronc cérébral. Luôn luôn chúng ta sẽ phải xem các cái bể dịch não tủy ở nền sọ, thứ hai là thân não, nó có đối xứng hay không, chúng ta còn thấy rõ cái dịch não tủy hay không. Ça c'est la même malade, il y avait un gros méningio. Thì trường hợp này chúng ta làm tiếp cái hình cộng hưởng từ, thì đây là một cái u màng não lớn ở góc cầu tiểu não bên phải. Celui-là il est gros ou encore assez bien, mais parfois c'est petit, il faut toujours regarder. Đó, thì trường hợp này thì cái u màng não này là cũng khá lớn đó, nhưng mà có những cái trường hợp thì u màng não ở góc cầu tiểu não này nó nhỏ hơn. Là, c'est un patient qui a eu un traumatisme crânien. Đây là một trường hợp bệnh nhân bị chấn thương sọ não. Il y a un hématome sous-dural ici, une lésion qui est hyper dense entre l'os et le cerveau. Trường hợp này nó có một cái máu tụ dưới màng cứng, cái máu tụ dưới màng cứng này nó tăng đập độ, nó ở sát sọ. Là on voit que la citerne est élargie de ce côté et diminuée de l'autre côté. Trường hợp này cái bể dịch não tủy ở bên phải nó rộng, trong khi bể dịch não tủy ở bên trái thì hẹp. En fait, il y a un engagement temporal ici, il y a l'hématome qui repousse le lobe temporal qui repousse le tronc cérébral. C'est un engagement temporal. Trường hợp này thì cái máu tụ dưới màng cứng này nó đã đẩy cái phần thái dương, phần trong của phần thái dương này bị đẩy vào bên trong, thì cái phần thái dương này nó bị vào trong và xuống dưới và nó đẩy tiếp cái phân não qua bên trái, thì trường hợp này là một cái thoát vị thái dương. Là, c'est un patient qui a un hématome. On voit plus du tout les citernes autour du tronc cérébral. Trường hợp này chúng ta có một cái khối máu tụ lớn ở tiểu não và không có còn thấy các cái dịch não tủy ở xung quanh thân não nữa. On voit plus de liquide autour de la jonction entre la moelle et le bulbe arachidien. Les amygdales cérébelleuses sont trop bas. Trường hợp này mà không còn thấy dịch não tủy ở xung quanh cái nơi nối giữa hạch tủy và tủy sống. Và một cái lưu ý nữa là hạnh nhân tiểu não nó ở vị
quá thấp. Ce patient est sûrement dans le coma, il y a un engagement des amygdales cérébelleuses dans le tronc occipital. Bệnh nhân này thì trên lâm sàng là bệnh nhân bị hôn mê, và cái này là mình gọi là thoát vị hạt nhân tiểu não vào trong lỗ chẩm. Là, les structures médianes, elles ne sont pas sur la ligne médiane, elles sont refoulées vers la gauche. Trường hợp này đường giữa không, các cái cấu trúc ở đường giữa không có còn ở đường giữa nữa mà nó bị đẩy lệch qua bên trái. Pourquoi il y a ces déplacements? Tại sao có cái sự di lệch này? On voit plus les sillons de ce côté-là, on les voit encore un peu de l'autre côté. Ở bên phải này chúng ta không còn thấy các cái rãnh vỏ não, so với bên trái là chúng ta còn thấy các rãnh vỏ não. Il y a un gros hématome sous-dural qui repousse le cerveau. Tout ça, c'est des hématomes sous-durales. Cái vị trí này, từ đây trở vào, đây là cái máu tụ dưới màng cứng, và chính cái máu tụ dưới màng cứng này nó đẩy lệch đường giữa. Les hématomes aigus, ils sont hyper denses, ils sont blancs. Au bout d'une semaine, 10 jours, ils deviennent gris et après, ils deviennent noirs. Là, il est gris, il date de 8-10 jours. Một cái máu tụ dưới màng cứng mà cấp tính thì nó sẽ tăng đập độ, sau đó thì cái máu tụ nó sẽ đồng đập độ với mô não, thì lúc đó nó khoảng 8 ngày 10 ngày. Thì nó ứng với trong cái trường hợp vừa rồi. Còn sau đó nữa thì cái máu tụ mãn tính thì nó sẽ là giảm đập độ so với mô não. Ça, c'est un scanner sans injection. Qu'est-ce que vous en pensez? Đây là một cái trường hợp CT không có tiêm thuốc cản quang, thì các bạn nghĩ gì? Une hémorragie. Une hémorragie ménagée prédomine au niveau des citernes de la base. Một cái xuất huyết ở khoang ý nhợn, xuất huyết màng não, và nó tập trung ở cái bể dịch não tủy ở nền sọ. Une hémorragie qui prédomine autour du polygonodulis, on cherchait un anévrisme sur le polygonodulis avec un angioscanner artériel. Trường hợp mà các bạn thấy máu tập trung nhiều ở cái vùng diaphragm thì nhiệm vụ chúng ta là phải đi tìm một cái túi phình của cái diaphragm, và chúng ta cần phải làm tiếp cái hình CT angio. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Trường hợp này các bạn nghĩ gì? Có về mỏng móc vô. Regardez toujours les citernes. Xin nhắc các bạn là luôn luôn chúng ta xem các cái bể dịch não tủy. Ici et là, c'est pas pareil. Đó, ở vị trí này không có bình thường. Là, il y a une grosse tumeur. Có một cái khối u. D'accord, il faut toujours tout regarder. Cho nên là khi đọc một cái hình CT thì chúng ta phải ngó hết, quan sát hết tất cả mọi nơi. Oubliez les comptes rendus types et regardez les images. Lưu ý là chúng ta không sử dụng các cái kết quả mẫu đó, mà chúng ta phải quan sát từng chi tiết. Bon, là, c'est une personne âgée avec une grosse atrophie cérébrale. Đây là một cái người lớn tuổi thì có một cái teo não, chúng ta sẽ quan sát các cái cẩm não. Les ventricules sont larges, les sillons sont larges, les mollets sylviennes sont larges. Các cái rãnh não rộng, cái thung lũng Sylvienne, cái rãnh bên này cũng rộng, và các cái não thất cũng rộng. On a une atrophie, il faut essayer de voir si ça prédomine dans certaines régions. Khi mà thấy một cái teo não thì chúng ta sẽ lưu ý tiếp là cái vùng nào bị teo nhiều hơn. C'est le moyen d'Alzheimer, l'atrophie elle prédomine au niveau des vallées sylviennes dans les régions temporales. Trong trường hợp mà bệnh Alzheimer thì teo não nhiều ở cái vùng mà thung lũng Sylvienne, ở vùng Thái Dương, thì cái não thất, cái sừng Thái Dương nó rộng hơn. Alors quand vous avez une lésion comme ça, vous décrivez la lésion. Khi chúng ta có một cái thương tổn thì chúng ta sẽ mô tả cái thương tổn. C'est de voir si la lésion est dans le cerveau ou en dehors du cerveau. Chúng ta sẽ nói rằng là cái thương tổn này là ở trong nhu mô não hay không. Si elle est entourée partout de cerveau, elle est dans le cerveau. Nếu như là xung quanh cái thương tổn này là cái mô não ở xung quanh thì chúng ta nói là đây là một cái thương tổn trong nhu mô não. Si elle touche la voûte et qu'il n'y a pas de cerveau,
entre la lésion et l'os, c'est souvent une lésion extracérébrale. Nếu mà cái thương tổn mà nó ở sát với cái sọ và nó không có cái mô não bao bọc xung quanh thì coi chừng cái thương tổn đó có thể là ở ngoài của mô não. Ici, si vous faites le compte rendu, vous dites c'est un scanner cérébral avec injection. Trong trường hợp này cái tường trình của chúng ta nói rằng là cái CT này là có tiêm thuốc cản quang. Il y a une lésion expansive intraaxiale, une lésion qui prend de la place qui est dans le cerveau. Đối với cái thương tổn này chúng ta nói là thương tổn trong nhu mô não, và thương tổn là cái chỗ lớn rộng ra là có các cái cản quang ở kia. L'intérieur est densité liquidienne, mais peut-être un peu plus dense que le liquide normal. Cái dịch ở bên trong thì là nó giảm đậm độ, nó không có bắt thuốc cản quang. Prise de contraste périphérique régulière. Có bắt thuốc cản quang ở phía ngoại vi và đều đặn. L'œdème perlésionnel, la substance blanche autour de la lésion et hypodense. Có cái phù não, có cái giảm đậm độ của cái chất trắng ở cạnh cái thương tổn. Un effet de masse, les structures médianes sont un peu déviées. Cái thương tổn này nó gây ra hiệu ứng chọn chỗ và nó đẩy lệch cái đường giữa. Ça peut être plusieurs pathologies. Với cái hình như thế này thì nó có thể là có nhiều cái bệnh khác nhau, có thể có nhiều cái chẩn đoán khác nhau. Si vous n'avez pas d'enseignement clinique, vous ne pouvez pas dire si c'est un abcès, une tumeur. Nếu mà không có cái bệnh cảnh lâm sàng thì nhiều khi các bạn đừng có vội chẩn đoán cái này là áp xe hoặc là một u não gì hết. Là on vous dit c'est un enfant qui a une cardiopathie congénitale. Trong trường hợp này thì người ta nói đây là một em bé 5 tuổi và có một cái bệnh tim bẩm sinh tiếp. C'est une pathologie qui favorise les abcès, la lésion ressemble à un abcès. Dire je pense à un abcès. Vì cái bệnh cảnh lâm sàng á, là cái bệnh tim tiếp thì nó thường gây ra cái áp xe não, và cái hình này nó cũng điển hình với cái áp xe não, cho nên mình phải nói là tôi nghĩ nhiều đến cái áp xe não. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Trường hợp bệnh nhân này các bạn nghĩ gì? Nhân effacement des sillons. Un effacement des sillons à gauche. Xóa hết các cảnh vỏ não ở bên trái. À votre avis, c'est dû à quoi? Theo ý các bạn thì các bạn nghĩ đến gì? Hématome subdural. C'est un hématome subdural isodense. Đây là một cái máu tụ dưới màng cứng mà đồng đậm độ với nhu mô não. Vous voyez autre chose? Các bạn thấy cái gì khác nữa? Déviation de la ligne médiane. Có lệch từ giữa. Autre chose? Có gì khác nữa? Il n'y a pas de ventricule. On ne voit pas bien les ventricules, c'est à cause de l'effet de masse ou bien parce qu'on est au-dessus des ventricules? Không có thấy các cái não thất thì có hai lý do. Có thể là tại vì cái hiệu ứng chỗ nhiều quá, cũng có thể là các hẹn nó hơi ở trên cao. Autre chose? Còn cái gì nữa? Il y a un hématome subdural de l'autre côté, hypodense. Còn một cái máu tụ dưới màng cứng nữa ở đối bên, và cái máu tụ này thì nó giảm đậm độ. Normalement, on ne devrait pas le voir parce qu'il y a un effet de masse. Si c'est élargi là, c'est qu'il y a un problème. Il y a un hématome subdural isodense ici, un hématome subdural hypodense ici. Các bạn lưu ý ha, nếu cái bên này mà nó bình thường thì mình vẫn thấy được các cái rãnh vỏ não, và cái não mình nó sẽ sát vào bên này. Đó, trong khi đó thì cái này thì nó có một cái thương tổn kháng chỗ này, và rãnh vỏ não bị xóa, cho nên ở đây nó còn có một cái máu tụ dưới màng cứng. Mà máu tụ dưới màng cứng đây là mãn tính giảm đậm độ, còn bên này là cái máu tụ dưới màng cứng mà nó bắt đồng đậm độ với cái não. Cet enfant, il y a eu au moins 2 traumatismes crâniens. Các bạn thấy đây là một cái đứa bé và ít nhất là em bé này có 2 cái chấn thương. La première cause d'hématomes subduraux bilatéraux, surtout d'âge différent chez l'enfant, c'est les enfants secoués. Một em bé mà trên đây chúng ta thấy có 2 cái thương tổn
tới đây là một cái em bé mà gọi là bị cái hội chứng rung lắc á, em bé mà bị đánh đập, bị hành hạ. Vous pouvez sauver la vie de l'enfant si vous faites des exercices. Thì nếu mà nghĩa là giống như là chúng ta có biết, chúng ta có lưu ý thì chúng ta mới nghĩ cái này và chúng ta sẽ ra chúng ta dùng em bé nữa. Si vous ne faites pas de diagnostic, que l'enfant ressort de l'hôpital, souvent il y aura d'autres traumatismes et l'enfant va mourir. Thì nếu mà chúng ta không có cái chẩn đoán này, chúng ta không có quan tâm đúng mức tới em bé thì được xuất viện thì nó sẽ có những cái chấn thương khác và em bé sẽ chết. Les enfants secoués, ça existe au Vietnam comme dans les autres pays. Le syndrome des enfants secoués, ça existe aussi au Vietnam. Thì cái hội chứng mà em bé bị hành hạ, bị đánh đập, bị rung lắc như thế này á, ở Việt Nam cũng có y chang như ở các cái quốc gia khác trên thế giới. On va arrêter là si vous voulez. Thì cái chuyện mà hội chứng mà rung lắc ở em bé bị đánh đập vậy thì chúng ta sẽ nói sao? Các bạn muốn nghĩ chưa? Question? Các bạn có câu hỏi gì không? Các bạn có câu hỏi gì?